Trên thế giới, những kẻ bệnh hoạn trở thành tội phạm gây án thường là những kẻ mang trong mình những rối loạn tâm lý hoặc xu hướng lệch lạc nghiêm trọng, dẫn đến hành vi tàn bạo và phi nhân tính. Những đối tượng này thường có quá khứ phức tạp, bị lợi dụng, bỏ rơi hoặc trải qua những sang chấn tâm lý nặng nề. Một số kẻ gây án mắc các hội chứng rối loạn nhân cách, ám ảnh ham muốn hoặc thích kiểm soát, khiến họ coi việc gây hại cho người khác là cách thỏa mãn nhu cầu cá nhân. Hôm nay, hãy cùng Văn Tùng siêu kỳ án tìm hiểu về Reinhard Sinaga, tên tội phạm bệnh hoạn nhất nước Anh vì giở trò với 206 người đàn ông. Tiếp sau đó là vụ án đau thương xảy ra với nữ bác sĩ Ấn Độ tại bệnh viện Ajika gây chấn động thời gian gần đây. Các vụ án do những kẻ này gây ra không chỉ để lại nỗi đau không thể nguôi ngoai cho nạn nhân và gia đình, mà còn gây ám ảnh cho cộng đồng, như vụ việc mẹ đơn thân người Philippines bị làm nhục và đoạt mạng chấn động Canada, hay vụ mất tích của cô bé Jessica Ridgway, hé lộ những hành vi bệnh hoạn mất nhân tính của hung thủ. Nhưng trước khi bắt đầu với những vụ án ngày hôm nay, các bạn hãy để lại một like cho video, một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng siêu kỳ án nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. 1. Vụ án bệnh hoạn nhất nước Anh, Reinhard Sinaga, tấn công 206 người đàn ông. Vụ án hôm nay không chỉ gây chấn động Vương quốc Anh mà còn trên toàn thế giới. Nhân vật chính là một nghiên cứu sinh tiến sĩ siêng năng vào ban ngày, nhưng khi màn đêm buông xuống, anh ta lại biến thành kẻ săn mồi đáng sợ. Trong suốt hơn 2 năm, anh ta đã tấn công 206 người đàn ông và nhanh chóng trở thành một trong những tên tội phạm khét tiếng nhất lịch sử nước Anh. Vậy điều gì thực sự đã xảy ra? Hãy cùng quay trở về năm 2017 để khám phá từng chi tiết của vụ án này. Manchester, một thành phố công nghiệp hóa sớm nhất toàn cầu, nằm ở vùng Tây Bắc nước Anh và hiện là thành phố thịnh vượng thứ hai của Vương quốc Anh, chỉ sau London. Trung tâm Manchester là con phố Princess, nơi nổi tiếng với khu phố tàu, có nhiều quán bar, câu lạc bộ sôi động và các trường đại học lớn. Khi trời tối, khu vực này trở thành điểm đến yêu thích của những người trẻ tuổi, tạo nên bầu không khí vô cùng náo nhiệt. Và chính tại nơi này, câu chuyện kinh hoàng đã xảy ra. Vào lúc 6 giờ sáng ngày 2 tháng 6 năm 2017, Jerry, một cầu thủ bóng bầu dục nghiệp dư 18 tuổi, tỉnh dậy với cơn đau dữ dội khắp cơ thể. Khi tỉnh táo hoàn toàn, anh nhận ra mình đang nằm trên giường, quần của anh bị kéo xuống dưới đầu gối. Trong khi đó, một người đàn ông lạ mặt đang giở trò với anh. Quá bất ngờ và tức giận, Jerry nhìn xung quanh, thấy mình đang ở trong một căn phòng xa lạ, đối diện với một kẻ lạ mặt. Trong giây phút đó, nỗi đau thể xác lẫn tinh thần trào dâng khiến Jerry hiểu rằng một người đàn ông đầy kiêu hãnh như anh đã bị xúc phạm nghiêm trọng. Và rồi anh quyết định trả thù để lấy lại phẩm giá của mình. Với sức mạnh và kỹ năng của một cầu thủ bóng bầu dục, Jerry nhanh chóng tấn công người đàn ông nhỏ bé yếu ớt kia. Kẻ lạ mặt đó không có khả năng tự vệ và cuối cùng bị Jerry đáp trả đến mức bất động. Sau đó, Jerry gọi cảnh sát đến hiện trường. Tuy nhiên, khi cảnh sát tới, họ thấy một người đàn ông nhỏ bé nằm im trên sàn nhà với nhiều thương tích rõ ràng. Trong khi đó, Jerry dường như không bị thương. Cảnh tượng này khiến cảnh sát ngay lập tức cho rằng kẻ bị thương mới là nạn nhân. Còn Jerry bị bắt vì nghi ngờ tấn công gây thương tích nghiêm trọng, bất chấp hoàn cảnh thực tế. Sau đó, người đàn ông bị thương được đưa tới bệnh viện Hoàng gia Manchester để điều trị. Dù Jerry đã giải thích rất nhiều lần rằng chính anh mới là nạn nhân của vụ cưỡng ép thực sự, nhưng cảnh sát chỉ tin vào những gì mà họ tận mắt chứng kiến. Với họ, việc Jerry tấn công một người đã bất tỉnh khiến cho lời bào chữa của anh ta trở nên khó tin. Nhìn từ bên ngoài, đây rõ ràng là một sự hiểu lầm, nhưng lúc đó Jerry đã bị giải về đồn cảnh sát để thẩm vấn, trong khi người đàn ông kia đang được điều trị. Tuy nhiên, khi tỉnh dậy, người đàn ông nhỏ bé này bắt đầu có những hành vi kỳ lạ, không hợp tác với cảnh sát và từ chối mở khóa điện thoại cá nhân. Trước sự kiên quyết của đội điều tra, chiếc điện thoại cuối cùng cũng bị mở khóa. Nhưng ngay lập tức, anh ta cố gắng giật lại điện thoại. Hành động này làm dấy lên nghi ngờ. Khi kiểm tra điện thoại, cảnh sát phát hiện ra hàng loạt video quay lại cảnh người đàn ông này tấn công và giở trò với các nạn nhân nam khi họ đang bất tỉnh. Nhìn thấy bằng chứng không thể chối cãi, cảnh sát cuối cùng đã hiểu ra sự thật. Jerry chỉ là nạn nhân.
Còn chàng trai nhỏ bé tên Rinha Sinaga đó mới chính là kẻ săn mồi khét tiếng. Sinh ra trong một gia đình giàu có, Rinha Sinaga sinh năm 1983 tại Sumatra, Indonesia. Đã có một cuộc sống xa hoa từ nhỏ. Cha anh ta là một doanh nhân thành đạt, sở hữu một ngân hàng tư nhân. Sự giàu có này mang lại cho Sinaga những điều kiện sống tốt nhất. Tuy vậy, anh ta không dựa vào tài sản của gia đình mà lại rất chăm chỉ học hành. Năm 2006, anh ta tốt nghiệp Đại học Indonesia với bằng cử nhân kiến trúc và sau đó đến Vương quốc Anh để tiếp tục con đường học vấn. Vào tháng 8 năm 2007, Sinaga theo học Đại học Manchester và nhanh chóng lấy bằng thạc sĩ về quy hoạch đô thị. Không dừng lại ở đó, năm 2011, anh ta đã hoàn thành thêm một bằng thạc sĩ về xã hội học. Dù không rõ liệu Sinaga thực sự đam mê học tập hay chỉ không muốn đi làm, nhưng vào tháng 8 năm 2012, anh ta tiếp tục theo đuổi chương trình tiến sĩ tại Đại học Leeds. Tuy nhiên, sau 4 năm, luận án tiến sĩ của anh ta vẫn chưa được chấp nhận, và việc này bị gián đoạn khi Sinaga bị cảnh sát bắt giữ. Suốt thời gian học tập, Sinaga sống ở nước Anh với sự hỗ trợ tài chính từ cha của mình. Với vẻ ngoài lịch lãm và xuất thân danh giá, anh ta luôn tỏ ra là một sinh viên chăm chỉ và thanh lịch. Liệu một người như anh ta có thực sự là một tội phạm không? Sau quá trình điều tra, sự thật khiến cho tất cả mọi người vô cùng bàng hoàng vì những tội ác do Sinaga gây ra vô cùng man rợ, hiếm có trong lịch sử Vương quốc Anh và trên thế giới. Cảnh sát đã khám xét căn hộ của Sinaga gần con phố Princess, một khu vực nhộn nhịp với các quán bar, câu lạc bộ và có làng đồng tính Manchester. Có lẽ đây chính là lý do Sinaga chọn sống tại nơi này, một nơi anh ta không cần phải giấu giếm bản thân là một người đồng tính. Tại căn hộ, cảnh sát tìm thấy một lượng lớn rượu, chất gây ảo giác, thiết bị quay phim và các thiết bị lưu trữ video. Qua các đoạn phim tìm thấy trong điện thoại của anh ta, cảnh sát phát hiện số lượng nạn nhân vượt quá 100 người và tất cả đều là nam giới. Điều khiến cảnh sát ngạc nhiên nhất là trong suốt một thời gian dài, ngoài Jerry, không ai khác báo cáo về các vụ tấn công. Phải chăng có điều gì đó sâu xa hơn mà mắt thường không thể thấy? Qua việc phân tích các video, cảnh sát xác nhận có tổng cộng 206 nạn nhân, nhưng chỉ có thể xác định danh tính của 136 người, trong khi 70 người còn lại vẫn là bí ẩn. Đội điều tra sau đó bắt đầu cuộc truy tìm để liên lạc và thu thập chứng cứ từ những nạn nhân này. Vì các vụ tấn công kéo dài nhiều năm, nhiều người xuất hiện trong video đã rời khỏi khu vực trước đây, làm cho việc điều tra trở nên vô cùng khó khăn. Cảnh sát phải liên hệ với các nạn nhân ở khắp nơi trên thế giới. Thậm chí nhiều người trong số họ còn không hề biết mình là nạn nhân cho đến khi được cảnh sát liên lạc. Một số người kể lại rằng họ thức dậy trong căn hộ của Sinaga và nghĩ rằng mình chỉ uống quá chén nên Sinaga đã tử tế chăm sóc họ. Tuy nhiên, vì lý do cá nhân, một số nạn nhân không muốn hợp tác với cảnh sát. Dù vậy, cảnh sát vẫn tôn trọng quyết định của họ. Cuối cùng, có 48 nạn nhân đã đồng ý đứng ra đối chất với Sinaga tại tòa án. Trong suốt phiên tòa, Sinaga vẫn giữ thái độ bình thản, thậm chí thường xuyên mỉm cười và không hề tỏ ra hối hận. Hắn từ chối nhận tội và biện hộ rằng tất cả các nạn nhân đều tự nguyện. Họ cùng nhau uống rượu và làm chuyện đó để giải trí. Sinaga còn tuyên bố rằng những người được cho là nạn nhân chỉ giả vờ bất tỉnh hoặc giả vờ ngủ say, trong khi thực chất họ đang tận hưởng điều đó. Để vạch trần lời nói dối của Sinaga, cảnh sát đã công bố các video quay tại nhà anh ta ngay tại phiên tòa. Những cảnh quay cho thấy nạn nhân bị tấn công đã khiến họ vô cùng đau đớn khi phải chứng kiến lại cảnh tượng ghê tởm đó, khiến bầu không khí trong phòng xử án trở nên nặng nề và xấu hổ. Trong nhiều đoạn video có thể nghe thấy rõ tiếng ngáy của các nạn nhân. Điều này hoàn toàn trái ngược với tuyên bố của Sinaga rằng họ đã giả vờ ngủ. Người đầu tiên bị hại trong số 48 nạn nhân là Tony vào năm 2015. Tony khi đó 22 tuổi, đã uống quá nhiều rượu tại một câu lạc bộ đêm. Khi tỉnh dậy, anh đã ở trong căn hộ của Sinaga và cảm thấy vô cùng khó chịu với một cơ thể dính đầy chất nôn. Lúc đó, Tony không nghĩ nhiều và còn cảm ơn Sinaga vì đã cho anh vào nhà để tá túc trong khi say rượu. Trên mạng xã hội, Sinaga cũng tự hào khoe khoang về những chiến tích của mình.
Shinaga viết rằng Manchester là một thành phố kỳ diệu, nơi tình yêu đồng tính nở rộ, và hãnh diện chia sẻ: hãy chấp nhận một ngụm thuốc độc bí mật của tôi, nó sẽ khiến bạn phải lòng tôi. Tháng 1 năm 2015, Shinaga tấn công một thanh niên 19 tuổi. Người này vừa cãi nhau với bạn gái, và khi anh ở một mình, đã tình cờ tiếp tay cho Shinaga cơ hội tiếp cận. Sau đó, Shinaga tự mãn khoe với bạn bè rằng mình là vị cứu tinh đã giúp chàng trai này thoát khỏi cô bạn gái tồi tệ. Vào một ngày cuối tuần tháng 9 năm 2016, trong vòng 24 giờ, Shinaga đã tấn công hai người đàn ông, một trong số đó là Jack, 19 tuổi, người đã uống rất nhiều rượu vào đêm hôm đó. Sau khi bước ra khỏi taxi, Jack gặp Shinaga và đồng ý về căn hộ của hắn. Sáng hôm sau, khi tỉnh dậy, Jack thấy mình không mảnh vải che thân. Shinaga giải thích rằng anh đã cởi đồ của Jack để giúp hạ nhiệt vì anh ấy bị ốm vào đêm trước. Và rồi Shinaga tiếp tục đưa ra những lời đề nghị khiếm nhã, nhưng Jack đã kiên quyết từ chối. Luật pháp tại Anh quy định để bảo vệ quyền riêng tư của các nạn nhân, tên của tất cả họ đều được viết tắt. Cảnh sát đã tiến hành 4 phiên tòa riêng biệt mà không có sự can thiệp lẫn nhau và cấm truyền thông đưa tin. Tuy nhiên, một số nạn nhân đã chọn công khai danh tính. Daniel là người đầu tiên dám từ bỏ quyền ẩn danh của mình. Daniel kể lại rằng, vào một ngày trong năm 2015, anh đang ăn mừng sinh nhật cùng bạn bè và đã uống khá nhiều rượu. Khi buổi tiệc kết thúc, anh định bắt taxi về nhà, nhưng đột nhiên cảm thấy buồn đi vệ sinh, nên anh đi vào một con hẻm nhỏ gần quán rượu, và rồi anh bị ngất đi. Khi tỉnh dậy, anh thấy mình đã nằm trong căn hộ của Shinaga. Cảm giác choáng váng và không hiểu chuyện gì đã xảy ra. Khi đó, Daniel nghĩ mình chỉ say quá mức nên không báo cáo vụ việc với cơ quan chức năng. Phải đến năm 2017, khi cảnh sát liên lạc và cho anh xem đoạn video về vụ tấn công, anh mới nhận ra sự thật kinh hoàng. Trải nghiệm của Daniel cũng giống như nhiều nạn nhân khác. Hầu hết đều tin rằng họ chỉ uống quá say và được Shinaga giúp đỡ. Ngày hôm sau, họ thường đau đầu và mệt mỏi, khiến những cơn đau về thể xác không được chú ý nhiều. Cảnh sát đã khéo léo kết hợp lời khai của các nạn nhân với những đoạn video giám sát, tái hiện lại chi tiết quá trình phạm tội đầy bệnh hoạn và tàn bạo của Shinaga. Shinaga thường ra ngoài vào giữa đêm vì căn hộ của anh ta chỉ cách khu phố quán bar vài phút đi bộ. Đây chính là khu vực săn mồi của anh ta. Đôi khi, chỉ cần bước xuống cầu thang, Shinaga đã có thể gặp được mục tiêu ngay bên ngoài tòa nhà chung cư của mình. Qua video giám sát trên phố, cảnh sát nhận thấy rằng trong vòng 1 phút sau khi rời căn hộ, Shinaga đã kịp thời đưa một người đàn ông trở về nhà của mình. Có thể dễ dàng nhận thấy anh ta chỉ chọn những người đàn ông đi một mình. Nếu nạn nhân đã uống quá nhiều và nằm bất tỉnh trong con hẻm hoặc trên đường phố, Shinaga sẽ trực tiếp đưa họ về căn hộ mà không gây ra chút nghi ngờ nào. Nếu nạn nhân chỉ uống say nhưng vẫn còn đứng vững, Shinaga sẽ tiếp cận, bắt chuyện và đề nghị họ đi cùng để uống thêm hoặc tìm một nơi nào đó để giúp tỉnh táo hơn. Phương pháp vô cùng hiệu quả. Một khi đã theo Shinaga về căn hộ, nạn nhân không còn cơ hội thoát ra. Hắn sẽ đưa cho họ một ly đồ uống đã bị pha thuốc. Sau khi uống, nạn nhân nhanh chóng mất đi ý thức. Để chắc chắn, Shinaga luôn kiểm tra cẩn thận xem họ đã hoàn toàn bất tỉnh hay chưa trước khi thực hiện hành vi cưỡng ép. Shinaga còn tinh vi hơn khi dùng thiết bị quay phim để ghi lại toàn bộ quá trình giở trò với họ. Sáng hôm sau, hắn đánh lừa nạn nhân bằng cách nói rằng mình đã giúp đỡ khi họ gục ngã ngoài đường vì uống quá nhiều rượu. Thông thường, các nạn nhân sẽ cảm ơn hắn và rời đi mà không mảy may nghi ngờ. Với phương thức này, Shinaga đã thực hiện các hành vi tội ác của mình trong suốt 2 năm. Vào tháng 4 năm 2017, một nạn nhân đã báo cáo với cảnh sát rằng anh ta chỉ nhớ mình đã tỉnh dậy trong một căn phòng của một người đàn ông châu Á, cảm thấy chóng mặt và sau đó rời đi. 2 ngày sau, khi nhận ra mình đã bị tấn công, anh lập tức báo cáo với cơ quan chức năng. Tuy nhiên, vì nạn nhân không nhớ được khuôn mặt hay là địa chỉ của nghi phạm, khiến cảnh sát không thể tiến xa hơn trong cuộc điều tra. Mãi cho đến khi Jerry trở thành bước ngoặt, khiến cảnh sát thu giữ và điều tra được những bí ẩn kinh hoàng ẩn chứa trong điện thoại của kẻ săn mồi. Không rõ là do vóc dáng khỏe mạnh hay vì liều lượng thuốc của Shinaga sử dụng ít hơn, nhưng Jerry đã tỉnh dậy trong lúc bị tấn công và là người vạch trần tội ác của Shinaga trước công chúng. Phiên tòa xét xử Shinaga kéo dài từ năm 2018 đến năm 2020. Dù Shinaga phủ nhận mọi tội danh, nhưng trước những bằng chứng không thể chối cãi,
hắn vẫn bị kết án với 159 tội danh cưỡng ép và nhận 88 án tù chung thân. Thẩm phán mô tả Sinaga là một cá nhân vô cùng nguy hiểm, xảo quyệt và gian trá, đồng thời bày tỏ hy vọng rằng hắn sẽ không bao giờ được thả tự do. Mặc dù Hội đồng ân xá có quyền quyết định về việc giảm án, nhưng sớm nhất Sinaga cũng chỉ có thể được ân xá sau khi thụ án 40 năm, tức là vào năm 2060. Nếu Sinaga sống đến lúc đó, hắn cũng đã 77 tuổi. Cơ quan công tố Hoàng gia Anh đã nhận định rằng Sinaga là tội phạm có số lượng hành vi tấn công cao nhất trong lịch sử luật pháp nước này. Thậm chí trên toàn thế giới, số lượng tội phạm nhắm vào nam giới nhiều như vậy là chưa từng có tiền lệ. Chính bởi những tội ác kinh hoàng của mình, Sinaga đã để lại một ấn tượng tiêu cực về đất nước Indonesia trong mắt bạn bè quốc tế. Nhiều người dân Indonesia đã bày tỏ sự khinh bỉ đối với Sinaga trên mạng xã hội, coi hắn là nỗi ô nhục của đất nước. Một số còn cho rằng bản án dành cho Sinaga là quá nhẹ, thậm chí hắn đáng bị kết án tử hình. Tuy nhiên, điều này không thể xảy ra vì Vương quốc Anh đã bãi bỏ án tử hình từ lâu. Sau khi vụ việc gây chấn động dư luận, nhiều nạn nhân của hắn cũng đã chia sẻ về nỗi đau mà họ đã phải chịu đựng. Nạn nhân A nói, tôi hy vọng Sinaga sẽ phải trải qua phần đời còn lại trong tù. Không chỉ vì những gì hắn đã gây ra cho tôi, mà còn vì nỗi đau và tổn thương mà hắn đã khiến cho nhiều người khác phải chịu đựng. Nạn nhân B chia sẻ, ngày cảnh sát liên lạc với tôi là ngày tôi sẽ không bao giờ quên, vì nó đã hoàn toàn thay đổi cuộc đời tôi. Còn nạn nhân C thì mong muốn, tôi hy vọng hắn sẽ từ từ mục nát trong tù, để hắn có thể cảm nhận được nỗi đau và sự dày vò mà tôi đã phải trải qua. Hắn đã hủy hoại cuộc đời tôi. Trong quá trình xét xử, chỉ có mẹ của Sinaga tham dự một phiên điều trần. Bà nói với truyền thông rằng mình không hề biết con trai là người đồng tính, rằng cả gia đình đều là những người theo đạo Thiên Chúa ngoan đạo và không thể tin được sự thật này. Sau đó, cha của Sinaga cũng công khai thừa nhận rằng con trai ông đáng bị tuyên án. Tôi không muốn gặp lại nó, tôi cũng không muốn nhắc lại vụ án này nữa. Sinaga thực sự lớn lên trong một gia đình Thiên Chúa giáo nghiêm ngặt, và ngay cả khi ở Vương quốc Anh, hắn vẫn thường xuyên đến nhà thờ. Bạn bè của Sinaga từng thấy hắn nhiều lần đến nhà thờ và đều cho rằng hắn là người giàu lòng trắc ẩn. Không ai có thể tưởng tượng được rằng hắn lại có thể làm những điều khủng khiếp như vậy. Đáng chú ý, những người bạn học của Sinaga ở Indonesia đều nói rằng hắn thông minh, vui vẻ và lạc quan, với xu hướng giới tính hoàn toàn bình thường. Điều này dẫn đến giả thuyết rằng có thể Sinaga trở thành người đồng tính chỉ sau khi chuyển đến Anh. Thời gian đầu, hắn sống ở một khu vực khác trước khi chuyển đến gần làng đồng tính ở Manchester. Một khả năng khác là Sinaga luôn là người đồng tính, nhưng vì ở Indonesia, xã hội chưa chấp nhận điều đó nên hắn không dám công khai. Sau khi đến Anh, nơi quan điểm về giới tính thoải mái hơn, hắn đã quyết định sống thật với bản thân. Vụ việc của Sinaga đã khiến chính quyền Anh phải thống kê lại các số liệu, cho thấy số cuộc gọi khẩn cấp từ nam giới báo cáo bị tấn công và cưỡng ép đã đạt mức cao nhất từ trước đến nay. Điều này đã thu hút sự chú ý của cộng đồng, bởi trước đây, vấn đề an toàn thường chỉ tập trung vào phụ nữ. Người ta thường khuyên phụ nữ không nên đi bộ một mình vào ban đêm, trong khi sự an toàn của nam giới thường bị bỏ qua. Câu chuyện này đã cho thấy rằng cả nam và nữ đều cần được trang bị kỹ năng tự bảo vệ khi ra ngoài. 2. Vụ án nữ bác sĩ ở Ấn Độ. Chuyện gì đã thực sự xảy ra trong bệnh viện Ajika? Thời gian gần đây, dư luận Ấn Độ và nhiều quốc gia khác trên thế giới đang dậy sóng trước thông tin một nữ bác sĩ thực tập 31 tuổi bị quấy rối và tước đi sinh mạng trong giờ làm việc tại một bệnh viện. Cơ thể đầy thương tích của nạn nhân được tìm thấy vào ngày 9 tháng 8 vừa qua. Công tác điều tra được tiến hành khẩn trương và cảnh sát đã bắt giữ được một nghi phạm. Sự việc này đã làm dấy lên một làn sóng phản đối tình trạng bạo lực đối với phụ nữ ở nước này. Cùng với đó là phản ánh môi trường làm việc không đảm bảo an toàn cho các y bác sĩ tại đây. Hàng nghìn người đã đổ xuống đường nhằm đòi lại công lý cho nạn nhân, cũng như đòi hỏi các biện pháp bảo vệ an toàn chặt chẽ hơn tại các cơ sở y tế. Thậm chí, nhiều y bác sĩ đã đình công khiến dịch vụ y tế tê liệt tại nhiều nơi khắp Ấn Độ. Vậy điều gì đã thực sự xảy ra tại bệnh viện Ajika vào đêm hôm đó? Thứ Năm, ngày 8 tháng 8 năm 2024, nữ bác sĩ Momita Debnath có ca trực tại bệnh viện Ajika tại thành phố Kolkata, thủ phủ của bang Tây Bengal, miền đông Ấn Độ. Debnath là một bác sĩ nội trú năm thứ 2 làm việc tại khoa hô hấp của bệnh viện, nên cô thường xuyên phải làm việc liên tục 24 giờ. Vì vậy,
Cô dành phần lớn thời gian ở bệnh viện nhiều hơn là ở nhà. Giống như nhiều bác sĩ khác, bệnh viện đã trở thành ngôi nhà thứ hai đối với cô. Lịch trình của bác sĩ Debnat ngày hôm đó bận rộn như thường lệ. Từ sáng sớm, cô đã phải thăm khám cho rất nhiều bệnh nhân. Mặc dù công việc bộn bề, cô vẫn luôn mong chờ khoảnh khắc được gọi điện cho cha mẹ. Dù bận rộn đến đâu, cô luôn dành thời gian mỗi ngày để gọi về nhà và cập nhật tình hình cho gia đình, kể cho mẹ nghe về những bữa ăn và công việc trong ngày, để họ yên tâm rằng cô vẫn khỏe mạnh và an toàn. Vào khoảng 11 giờ đêm hôm đó, sau khi trò chuyện với mẹ, cô quay lại làm việc. Phải đến khoảng 2 giờ sáng, cô mới có thời gian ăn tối cùng 4 đồng nghiệp khác, gồm 2 bác sĩ nội trú, 1 điều dưỡng và 1 thực tập sinh. Trong bữa ăn, cả nhóm vừa xem Thế vận hội trên điện thoại, vừa cổ vũ cho vận động viên Neeraj Chopra. Khi anh ấy giành được huy chương bạc, cũng là lúc bữa tối của họ kết thúc. Lúc này đã rất khuya, bác sĩ Debnat cảm thấy kiệt sức sau 36 giờ làm việc liên tục. Cô quyết định nghỉ ngơi một chút để lấy lại sức trước khi tiếp tục ca trực. Các đồng nghiệp quay trở lại công việc của họ, còn bác sĩ Debnat đi đến phòng hội thảo để nghỉ ngơi. Có thể các bạn tự hỏi tại sao cô ấy lại chọn phòng hội thảo thay vì phòng nghỉ dành cho bác sĩ. Thật không may là nhiều bệnh viện ở Ấn Độ không có phòng nghỉ hoặc phòng thay đồ riêng cho nhân viên y tế, đặc biệt là nhân viên nữ. Một số bệnh viện thậm chí còn không có nhà vệ sinh sạch sẽ cho nhân viên. Với những ca trực dài ngày tại bệnh viện, việc có một phòng thay đồ và nghỉ ngơi là điều cơ bản nhưng lại không được đáp ứng. Và bệnh viện Ajika cũng không phải ngoại lệ, nên bác sĩ Asha đã đến phòng hội thảo để nghỉ ngơi vào khoảng 3 giờ sáng. Khi đó, bệnh viện vẫn hoạt động như thường lệ. Các bác sĩ và điều dưỡng tiếp tục làm nhiệm vụ, còn bệnh nhân nghỉ ngơi. Mọi thứ dường như vẫn ổn. Tuy nhiên, vào khoảng 11 giờ sáng hôm sau, ngày 9 tháng 8, gia đình bác sĩ Debnat nhận được một cuộc gọi từ phó giám đốc bệnh viện Ajika. Cha mẹ cô bối rối, không hiểu tại sao phó giám đốc bệnh viện lại gọi cho họ. Sự bối rối càng tăng lên khi họ được thông báo rằng con gái của họ bị ốm và họ cần đến bệnh viện ngay lập tức. Cuộc gọi đột ngột bị ngắt sau đó, và khi họ cố gắng gọi lại, thông tin mà họ nhận được càng khiến họ bàng hoàng hơn. Con gái của họ đã tự kết thúc cuộc sống của mình. Họ hoàn toàn sốc và không thể hiểu nổi tại sao con gái mình, người mà họ vừa trò chuyện vào tối hôm trước, lại làm điều dại dột như vậy. Điều gì có thể đã xảy ra trong khoảng thời gian ngắn ngủi đó? Ngay sau đó, cha mẹ bác sĩ Debnat liên tục gọi điện đến bệnh viện nhưng không ai trả lời. Trong sự lo lắng tột độ, họ cùng với một số người thân vội vã đến bệnh viện. Khi đến nơi, họ thấy bệnh viện đông nghịt người. Họ được đưa đến tầng 4 của tòa nhà khoa hô hấp. Trong tâm trí họ lúc này chỉ có một mong muốn duy nhất là được nhìn thấy con gái của mình lần cuối. Tuy nhiên, dù đã được thông báo về sự ra đi của con gái, họ vẫn bị buộc phải đợi bên ngoài phòng suốt 3 tiếng đồng hồ. Trong khoảng thời gian đó, nhiều người ra vào phòng nhưng không ai nói gì với họ. Cha mẹ bác sĩ Debnat cùng những người thân liên tục khẩn cầu được nhìn mặt con gái lần cuối, nhưng không một ai đáp lại lời cầu xin của họ. Cuối cùng, khi họ được phép vào, những gì họ chứng kiến là cảnh tượng mà không một bậc cha mẹ nào có thể chịu đựng được. Trong một góc của phòng hội thảo, cơ thể không còn sự sống của con gái họ nằm ở đó. Bên cạnh cô ấy là chiếc kính vỡ và kẹp tóc. Cách đó không xa là túi xách và giày của cô. Cảnh tượng kinh hoàng này là nỗi đau không thể tưởng tượng nổi đối với cha mẹ cô. Thế nhưng, sự tàn nhẫn của cảnh sát còn vượt xa sức tưởng tượng. Trước khi cho phép cha mẹ bác sĩ Debnat vào phòng, cảnh sát nói với họ rằng họ chỉ có vài phút để nhìn con gái và không được phép chụp ảnh, ngoại trừ một tấm duy nhất. Đó là tất cả những gì họ được phép làm để nhìn mặt con gái lần cuối. Trong trạng thái run rẩy, cha của bác sĩ Asha chụp một tấm ảnh cuối cùng của con gái, rồi lặng lẽ bước ra ngoài. Dù đang choáng váng, nhưng ông biết chắc chắn một điều là con gái của ông không làm điều dại dột như vậy. Bất kỳ ai nhìn thấy tình trạng của cô ấy cũng có thể nhận ra rằng đây không phải là do cô ấy tự làm mình tồi tệ như vậy, mà là một vụ quấy rối đồi bại và tàn bạo. Kết quả khám nghiệm pháp y cho thấy bác sĩ Debnat có tới 10 vết thương nghiêm trọng trên cơ thể. Các vết xước từ mặt đến cổ cho thấy cô đã chiến đấu đến hơi thở cuối cùng để bảo vệ bản thân. Miệng của cô ấy còn bị bịt chặt để không thể kêu cứu. Và cuối cùng cô ấy qua đời do bị thắt chặt quanh cổ.
Ngay khi các bác sĩ và thực tập sinh tại bệnh viện Ajika biết được sự thật rằng bác sĩ Devnath đã bị sát hại, trong khi ban quản lý bệnh viện cố gắng che đậy vụ việc thành cô ấy tự mình kết thúc cuộc sống, họ đã xuống đường biểu tình. Khi tin tức lan rộng hơn nữa, các bác sĩ, điều dưỡng và thực tập sinh từ các bệnh viện và trường cao đẳng lân cận cũng đã tập trung bên ngoài bệnh viện Ajika để phản đối. Đến khi cảnh sát nhận ra rằng vụ việc có thể thu hút sự chú ý của giới truyền thông bất cứ lúc nào, họ đã nhanh chóng bắt giữ một nghi phạm vào ngày hôm sau, tức là ngày 10 tháng 8. Vậy nghi phạm này là ai? Liệu anh ta có phải là hung thủ đã ra tay tàn ác với bác sĩ Asha hay không? Và làm thế nào mà cảnh sát lại biết về nghi phạm này? Tên của nghi phạm là Sanjay Roy, một người đàn ông không có công việc ổn định và có tiếng xấu trong cộng đồng. Sanjay có một người mẹ và 2 chị gái. Một trong 2 chị gái của anh ta làm việc trong ngành cảnh sát, trong khi người còn lại không có bất kỳ liên hệ nào với gia đình và cũng không muốn liên quan đến Sanjay Roy. Anh ta cũng không hề quan tâm đến mẹ của mình. Sanjay Roy đã kết hôn tổng cộng 4 lần và cả 4 cuộc hôn nhân đều kết thúc trong bi kịch. 3 người vợ đầu tiên đã bỏ đi do không thể chịu đựng được bản tính hung hăng và bạo lực của anh ta. Người vợ thứ 4 của Sanjay đã qua đời vì bệnh ung thư vài năm trước. Những cuộc hôn nhân của Sanjay đều tan vỡ vì anh ta thường xuyên tăng tương tác với vợ mình. Sanjay là một kẻ hám rượu nặng, nên do ảnh hưởng của rượu cùng với bản tính hung hăng, anh ta luôn cư xử như một kẻ vũ phu. Có lần, Sanjay đã tương tác vợ mình tàn nhẫn đến mức các mũi khâu của cô ấy bị rách khi cô ấy vừa mới sinh con được 14 ngày. Mặc dù đã sinh con cho Sanjay, nhưng cô ấy vẫn bị anh ta hành hạ dã man. Thậm chí sau khi gây ra thương tích nghiêm trọng, Sanjay không đưa vợ mình đến bệnh viện mà hàng xóm của họ phải đưa cô ấy đi cấp cứu. Hành động tàn bạo của Sanjay không dừng lại với vợ mình mà tiếp diễn mỗi ngày, khiến mẹ vợ của anh ta cũng đã từng nộp đơn tố cáo. Thế nhưng cảnh sát lại không có bất kỳ hành động nào. Ngoài ra, Sanjay còn thường xuyên lui tới các khu đèn đỏ để thỏa mãn thú vui của mình, khiến anh ta trở thành một nhân vật tai tiếng trong khu phố. Hàng xóm của Sanjay cũng không một ai ưa anh ta. Nhưng họ không thể tin được rằng một người hung hăng, bạo lực như vậy lại có thể có được công việc liên quan đến ngành cảnh sát. Sanjay thường khoe khoang về công việc của mình. Anh ta luôn mặc áo phông của cảnh sát Kolkata và thậm chí còn có dòng chữ cảnh sát Kolkata trên xe máy của mình. Nếu ai không biết về công việc của anh ta, Sanjay sẽ tự mình nói cho họ biết, bởi anh ta không bao giờ bỏ lỡ một cơ hội nào để khoe khoang về công việc hãnh diện này. Sanjay làm việc với cảnh sát Kolkata, nhưng anh ta không phải là một cảnh sát thực thụ mà chỉ là một tình nguyện viên dân sự. Công việc chính của những tình nguyện viên này là hỗ trợ cảnh sát trong các nhiệm vụ như điều tiết giao thông hoặc duy trì an ninh tại các sự kiện lớn. Dù công việc này không có gì đáng chê trách, nhưng Sanjay luôn cố gắng tạo ra cho mình một hình ảnh sai lệch về bản thân, như thể anh ta tham gia vào các cuộc điều tra, bắt giữ tội phạm và thực sự làm việc tại đồn cảnh sát. Điều này hoàn toàn không đúng sự thật. Thực chất, Sanjay chỉ là một người giữ gìn an ninh trên danh nghĩa. Với công việc không ổn định như vậy, làm thế nào Sanjay có thể chi trả cho những cuộc vui như uống rượu hàng ngày và lui tới khu đèn đỏ? Thực tế, công việc tình nguyện viên chỉ là vỏ bọc cho nguồn thu nhập chính của Sanjay. Anh ta lợi dụng các mối quan hệ trong ngành cảnh sát để kiếm tiền từ những người cần giúp đỡ. Cụ thể, Sanjay giúp bệnh nhân nhập viện hoặc xem xét kết quả xét nghiệm tại bệnh viện Ajika, và đổi lại, anh ta nhận được một khoản tiền hoa hồng lớn. Sanjay thường xuyên lui tới bệnh viện này đến nỗi nhân viên an ninh cũng không còn kiểm tra anh ta nữa. Vào sáng ngày 8 tháng 8 năm 2024, Sanjay đến bệnh viện Ajika để giúp một bệnh nhân nhập viện. Sau khi hoàn tất thủ tục và trò chuyện với gia đình bệnh nhân, anh ta rời đi. Vào lúc 11 giờ đêm cùng ngày, anh ta quay lại bệnh viện để giúp một bệnh nhân khác lấy kết quả chụp X-quang. Sau khi giải quyết xong công việc tại bệnh viện, Sanjay cùng với một người bạn đến khu đèn đỏ Sonagachi ở Kolkata. Theo báo cáo, trong khi bạn của Sanjay chờ đợi bên ngoài, Sanjay ở bên trong khu vực đèn đỏ để vui thú. Sau đó, anh ta quay lại bệnh viện Ajika để giúp đỡ một bệnh nhân khác, rồi quay lại với bạn của mình. Cuối cùng, Sanjay và một người bạn khác tên là Kaligat đi đến một khu vực đèn đỏ khác. Nhưng lần này, anh ta đứng bên ngoài đợi người bạn của mình. Trong lúc chờ đợi,
Sanjay vô tình bắt gặp một người phụ nữ. Sự trêu chọc bắt đầu từ những câu hỏi về cuộc sống của cô ấy, rồi dần trở nên khiếm nhã khi anh ta yêu cầu chụp ảnh không mặc đồ của cô ấy. Người phụ nữ ấy, với sự tự trọng và dè chừng, không chỉ từ chối thẳng thừng mà còn mắng và đe dọa anh ta sẽ phải trả giá cho những lời nói của mình. Đêm hôm ấy, Sanjay trở về nhà lúc 1 giờ sáng. Sáng hôm sau, một bệnh nhân được đưa đến bệnh viện để phẫu thuật và anh ta cùng với người nhà bệnh nhân có mặt ở đó để hỗ trợ. Nhưng không lâu sau, anh ta mất thăng bằng và ngã gục ở khu vực phía sau bệnh viện. Dường như không còn kiểm soát được bản thân, Sanjay tiếp tục uống rượu rồi lảo đảo quay lại với bệnh nhân. Sau đó, đưa thân nhân của họ về nhà bằng xe đạp. Và rồi anh ta lại tự dẫn mình vào một cơn say mới. Một mình ngồi uống rượu thêm một lúc lâu rồi trở lại bệnh viện. Lần này, Sanjay loạng choạng bước vào tòa nhà chính của bệnh viện. Cơ thể nặng trĩu, anh ta đi lên tầng 4. Say đến mức tai nghe Bluetooth đeo quanh cổ anh ta cũng đung đưa theo từng bước chân. Cuối cùng anh ta tìm đến hành lang tầng 4, đi lảo đảo vào một căn phòng có bảng hiệu phòng hội thảo trên cửa. Trong suốt 40 đến 45 phút tiếp theo, thời gian dường như đứng yên. Chỉ còn chiếc đồng hồ bên trong phòng hội thảo đếm ngược từng phút một. Đến 4 giờ 37 phút sáng, Sanjay Roy bước ra khỏi phòng, rời bệnh viện và nhìn thấy một người đàn ông gần đó. Không chút do dự, anh ta tiến đến doanh trại của cảnh sát gần đó và chìm vào giấc ngủ, không một chút lo lắng hay sợ hãi. Ngày hôm sau, tức là vào ngày thứ 6, anh ta ngủ đến trưa. Khi tỉnh dậy, ký ức về đêm qua hiện về trong tâm trí. Anh bàng hoàng nhận ra những gì mình đã làm. Hoảng hốt, anh chạy vội vào phòng tắm để giặt quần áo, hy vọng xóa đi mọi dấu vết. Nhưng trong cơn hoảng loạn, anh ta đã quên mất một chi tiết quan trọng. Đó là đôi giày của anh ta vẫn còn vương máu, là bằng chứng rõ ràng nhất của tội lỗi đêm trước đó. Với sự nhận thức này, sự yên ổn trong tâm hồn đã hoàn toàn biến mất khỏi Sanjay Roy. Quay trở lại bệnh viện, vào khoảng 6 giờ sáng, phòng hội thảo dành cho thực tập sinh bỗng trở nên căng thẳng. Khi bước vào phòng, một bác sĩ nội trú đã phát hiện điều khủng khiếp và ngay lập tức chạy đi báo với cơ quan chức năng. Vào lúc 7 giờ sáng, phó giám đốc bệnh viện Ajika đã gọi cho hiệu trưởng là tiến sĩ Sandeep Ghosh. Khi ông Sandeep Ghosh đến nơi, đã là 8 giờ sáng. Ông thấy toàn bộ tình huống. Tuy nhiên, ông không nói gì, chỉ ngồi trong văn phòng suốt những giờ tiếp theo, không biết rõ bệnh viện hay chính quyền sẽ làm gì. Điều đáng kinh ngạc là, thay vì báo ngay cho cảnh sát, các bác sĩ lại yêu cầu gọi cho cha mẹ của Devnath. Khi họ đến nơi, hình như bên bệnh viện đang cố gắng che giấu điều gì đó. Từ lúc ấy, những hình ảnh và video bắt đầu lan truyền trên mạng, nhưng không ai dám công khai chúng lúc này. Khi cảnh sát đến hiện trường, họ kiểm tra thi thể của Devnath và bác sĩ tại chỗ đã kết luận đây là sự ra đi không tự nhiên. Đến khoảng 11 giờ, mọi người trong bệnh viện đều nhớ đến cô gái này, nhưng sự im lặng vẫn bao trùm. Phó giám đốc đã nói với cha mẹ Devnath rằng cô đã làm điều dại dột. Buổi khám nghiệm pháp y diễn ra từ 2 đến 4 giờ chiều, nhưng điều kỳ lạ là thi thể Devnath đã được hỏa táng nhanh chóng ngày sau đó, chỉ có vài giờ sau khi phát hiện. Không có một báo cáo thông tin đầu tiên nào được đăng ký. Cả bệnh viện và cảnh sát dường như không liên quan đến vụ việc này, và mọi người trong bệnh viện đều không thể hiện sự quan tâm đúng mức. Thậm chí, ngay sau khi cha của Devnath đến đồn cảnh sát vào lúc 11 giờ đêm hôm đó, thì báo cáo thông tin đầu tiên mới được soạn. Điều này khiến nhiều người tự hỏi, liệu có ai thực sự nhận thức được mức độ nghiêm trọng của tội ác đã xảy ra ở đây hay không? Hay tội ác này đã bị xem nhẹ đến mức không một ai muốn quan tâm? Các bác sĩ dự định tuyên bố rằng Devnath đã tự lựa chọn một kết thúc tiêu cực. Nhưng nếu điều này là đúng, thì sự thật lẽ ra đã được làm rõ từ trước. Nếu Devnath thực sự có ý định đó, cô hẳn đã tìm đến các bác sĩ khác trong bệnh viện để xin lời khuyên. Thế nhưng, những người quản lý tại bệnh viện này không hề tỏ ra bận tâm. Hay có lẽ họ đang che giấu sự thật về vụ việc này. Sự thật rằng đây là một vụ án mạng chỉ mới bắt đầu lộ diện khi cảnh sát điều tra. Khi sự thật dần được phơi bày, dư luận bắt đầu lên tiếng phản đối và vụ việc ngày càng trở nên phức tạp. Tuy cảnh sát nhận thấy mức độ nghiêm trọng của sự việc, nhưng đám đông đã bắt đầu tụ tập để yêu cầu công lý. Lúc này, cảnh sát mới nghĩ đến việc kiểm tra camera an ninh, hy vọng có thể tìm thấy manh mối nào đó.
Tuy nhiên, chỉ có 2 camera hoạt động trên tầng 4, một cái ở đầu hành lang và một cái ở cuối, gần phòng hội thảo. Đáng tiếc, cả 2 camera đều không quay được bên trong phòng hội thảo, và trong phòng cũng không có camera giám sát nào. Cảnh sát đã kiểm tra tất cả những ai đã lên tầng và vào phòng hội thảo, nhưng mọi thứ dường như bình thường cho đến khi họ phát hiện ra điều bất thường trong đoạn phim. Hình ảnh của Sanjay Roy đã xuất hiện trong đoạn phim, và sau 40 đến 45 phút khi anh ta rời đi, một chi tiết quan trọng đã khiến cảnh sát nghi ngờ. Sanjay Roy xuất hiện trong đoạn phim với một chiếc tai nghe đeo cổ Bluetooth như đã được đề cập ở trước đó. Nhưng khi rời khỏi phòng hội thảo, chiếc tai nghe trên cổ đó đã biến mất. Sự nghi ngờ của cảnh sát được củng cố khi họ tìm thấy một chiếc tai nghe tương tự gần hiện trường vụ án. Điều này tạo cơ sở cho cảnh sát điều tra sâu hơn về Sanjay Roy. Sáng ngày 10 tháng 8, cảnh sát đã bắt giữ Sanjay Roy. Khi bị bắt, anh ta phủ nhận mọi cáo buộc và từ chối hợp tác với cảnh sát. Tuy nhiên, khi cảnh sát kiểm tra điện thoại của anh ta và bật kết nối Bluetooth, chiếc tai nghe mà cảnh sát tìm thấy đã được kết nối với điện thoại của Sanjay. Sự thật đã được phơi bày. Người đàn ông mà cảnh sát đang tìm kiếm không ai khác, chính là Sanjay Roy. Sau đó, một điều kỳ lạ đã xảy ra. Sanjay Roy bắt đầu thú nhận tội ác một cách dễ dàng, đầy đủ chi tiết. Anh ta thừa nhận mình chính là người đã gây ra tội ác này và còn nói rằng mình xứng đáng nhận án tử. Tuy nhiên, khi mọi người tại hiện trường nghe điều này, họ cảm thấy có gì đó không ổn. Họ không tin rằng Sanjay Roy có thể thực hiện tất cả những việc này một mình. Họ nghi ngờ rằng có người khác đứng sau. Bởi nếu nhìn kỹ, chuyến thăm của Sanjay Roy đến bệnh viện có thể đã được lên kế hoạch từ trước. Người ta cũng nhận ra rằng camera giám sát hướng về phía phòng hội thảo không ghi lại được gì cụ thể. Điều này khiến nhiều người nghi ngờ rằng Sanjay Roy chỉ đang là vật tế thần, bị lợi dụng để che đậy tội ác của những người khác. Nhưng tại sao mọi người lại nghĩ vậy? Khi báo cáo điều tra được công bố, nó đã tiết lộ những chi tiết kinh hoàng. Đó là có 150ml tinh dịch được tìm thấy trong cơ thể nạn nhân, ở những bộ phận riêng tư cùng với các vết thương trên cơ thể. Các bác sĩ pháp y khẳng định rằng điều này không thể do một người duy nhất thực hiện. Một người bình thường chỉ có thể sản xuất khoảng 5ml tinh dịch mỗi lần. Vì vậy, việc tìm thấy 150ml cho thấy rằng có nhiều hơn một kẻ liên quan. Hơn nữa, Sanjay đêm đó đã say khướt. Vậy làm sao anh ta có thể thực hiện một tội ác kinh khủng với sức mạnh khủng khiếp như vậy? Còn đáng ngạc nhiên hơn là tiếng la hét của nạn nhân cũng không ai nghe thấy vào tối hôm đó. Trước những nghi ngờ này, cảnh sát vẫn giữ im lặng và đến tận bây giờ, họ vẫn chưa lấy lời khai của hiệu trưởng bệnh viện, ông Sandeep Ghosh. Cách ông Sandeep xử lý vụ việc đã gây ra sự phẫn nộ không chỉ với cha mẹ nạn nhân mà còn với người dân của bang Bengal và cả tòa án tối cao Kolkata. Nhưng điều bất ngờ là trong vòng 5 ngày, vụ việc đã có những diễn biến đáng kể. Vụ án đã được chuyển giao cho CBI, Cục Điều tra Trung ương để điều tra. Nhưng ngay khi họ tiếp nhận, tình hình trở nên phức tạp hơn rất nhiều. Tại căn phòng nơi tội ác xảy ra, việc xây dựng, sửa chữa đã được tiến hành chỉ cách hiện trường 4 bước chân. Ngay khi một tội ác khủng khiếp vừa được thực hiện và cảnh sát đang điều tra, việc xây dựng lại bất ngờ diễn ra trong bệnh viện. Điều này đặt ra nhiều câu hỏi tại sao việc xây dựng lại được thực hiện vào thời điểm này. Ai đã giám sát công việc đó? Tại sao không có cảnh sát hiện diện để ngăn chặn? Không có lý do chính đáng nào để cảnh sát không thực hiện các biện pháp bảo vệ hiện trường tội ác. Và việc cho phép xây dựng quá gần có thể dẫn đến giả mạo bằng chứng hoặc thậm chí phá hủy hiện trường vụ án. Ngay khi các thực tập sinh trong bệnh viện biết được điều này, tin tức lan truyền nhanh chóng và khiến công chúng phẫn nộ. Tuy nhiên, cuộc phản đối ban đầu diễn ra vào đêm 14 tháng 8 do nhiều người dân và các thực tập sinh trong bệnh viện tổ chức vẫn diễn ra một cách ôn hòa. Họ đến để bày tỏ sự phẫn nộ và tưởng nhớ nạn nhân. Tuy nhiên, tình hình đã bất ngờ leo thang khi một đám đông khoảng 500 người xuất hiện. Đám đông này không chỉ phá hoại bên ngoài mà còn tấn công vào bên trong bệnh viện Ajika. Những người này đã tự nhận là bác sĩ của Ajika và tiến hành phá hoại, làm náo loạn khắp nơi. Cảnh sát không thể kiểm soát tình hình và đám đông hung hãn xâm nhập vào bệnh viện, buộc các y bác sĩ phải chạy trốn để bảo vệ tính mạng. Họ phá hủy sân khấu, ghế ngồi, quạt điện và thậm chí cả phòng cấp cứu,
phòng điều dưỡng và kho thuốc. Mọi thứ, bao gồm camera an ninh, đều bị phá hoại. Thậm chí còn sử dụng cả đá để ném vào người. Thế nhưng trong khoảnh khắc đó, cảnh sát đã ở đâu? Thay vì ngăn chặn đám đông, cảnh sát lại bỏ chạy trước khi đối mặt với đoàn người biểu tình. Họ cố gắng bảo vệ tính mạng của mình, nhưng điều này lại cho thấy trách nhiệm của họ là gì nếu không thể bảo vệ người dân và tài sản công. Tại sao không có đủ lực lượng cảnh sát để duy trì trật tự trong một tình huống như vậy? Những câu hỏi này càng trở nên cấp thiết khi người ta nhận ra rằng đám đông đã đến bằng xe tải. Điều này đặt ra nghi vấn, liệu đây có thực sự là sự phản đối của người dân, hay có ai đó đứng sau tổ chức sự kiện này? Để xóa tan những nghi ngờ, thì việc điều tra kỹ lưỡng Sanjay Roy là điều quan trọng trước tiên. Một tên nghi phạm tầm thường như Sanjay liệu có thể đứng sau việc tiêu hủy bằng chứng chỉ để bảo vệ bản thân hay không? Và việc có đến 500, thậm chí là 1.000 người đến đây phá hoại bệnh viện, liệu có phải chỉ vì cuộc biểu tình đơn thuần đang diễn ra, hay còn có một động cơ nào khác mà chúng ta chưa rõ? Dù không hoàn toàn biết mục đích thực sự của đám đông là gì, nhưng rõ ràng sự xuất hiện của họ không phải ngẫu nhiên. Có thể suy đoán rằng, trong bối cảnh các cuộc biểu tình ngày càng gia tăng khắp Ấn Độ, vụ việc này đã thu hút nhiều sự chú ý và dẫn đến nhiều phỏng đoán. Những thông tin liên quan đến vụ án này ngày càng nhiều và nghi vấn về vai trò của những người có quyền lực cũng trở nên rõ ràng hơn. Một trong những nhân vật đang bị chỉ trích là tiến sĩ Sandeep Ghosh, hiệu trưởng trường cao đẳng y tế và bệnh viện Ajika. Người ta đồn rằng ông Sandeep Ghosh là một kẻ tham nhũng, thường xuyên lợi dụng vị trí của mình để thực hiện các hoạt động bất hợp pháp trong bệnh viện, từ việc bán thuốc với giá trên trời đến nhận hoa hồng trong các công tác phân bổ ký túc xá và các khoản tiền khác từ các bác sĩ tập sự. Đặc biệt, Phó Giám đốc bệnh viện đã từng tuyên bố rằng Sandeep Ghosh là một người cực kỳ tham lam và đã tích lũy được khối tài sản khổng lồ từ những hoạt động phi pháp này. Ông ta được ví như một vua mafia trong ngành y tế. Mặc dù có nhiều lời phàn nàn về hành vi tham nhũng của Sandeep Ghosh, Cục chống tham nhũng vẫn chưa có động thái mạnh mẽ nào. Người ta đồn rằng bác sĩ Devnath đã biết về những vụ bê bối tham nhũng của Sandeep Ghosh và có ý định vạch trần chúng. Điều này dẫn đến suy đoán rằng chính ông Sandeep có thể đã ra tay với Devnath để bịt đầu mối, sau đó dựng hiện trường giả để làm cho sự ra đi của cô ấy trông giống như việc tự cô ấy lựa chọn. Thậm chí, việc cảnh sát không lấy lời khai từ Sandeep Ghosh và việc ông ta có mặt tại hiện trường trước khi cảnh sát được thông báo càng làm dấy lên nghi ngờ về vai trò của ông ta trong việc che đậy vụ án. Sandeep Ghosh có thể đã cố gắng đổ lỗi cho nạn nhân để trốn tránh trách nhiệm, nhưng những dấu hiệu ngày càng chỉ ra rằng ông ta có liên quan trực tiếp đến vụ án của bác sĩ Devnath. Sau vụ bê bối, ông Sandeep Ghosh đã chính thức từ chức với lý do là sự ô nhục và áp lực từ những cáo buộc trên mạng xã hội. Ông ta khẳng định rằng mọi lời nói về mình đều không có cơ sở, nhưng vẫn quyết định rời bỏ vị trí vì lợi ích cá nhân. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là Sandeep Ghosh chỉ vừa được bổ nhiệm vào vị trí này chưa đầy 9 giờ trước khi từ chức tại trường cao đẳng y tế quốc gia Kolkata. Sau đó, ông đã được lệnh nghỉ phép ngay lập tức và các báo cáo liên quan đến việc từ chức của ông đã xuất hiện trên báo chí, được truyền tải bởi nhiều nhà báo. Những người cho rằng ông ta là một nhân vật rất mờ ám. Rất nhiều người trong ngành ám chỉ rằng ông Sandeep Ghosh thực sự có liên quan đến vụ án của Devnath. Tuy nhiên, vai trò của ông ta trong vụ việc này là gì? Chỉ có cuộc điều tra của CBI mới có thể tiết lộ. Hiện nay, nhiều tài sản của Sandeep Ghosh đã bị tịch thu và cảnh sát đã chuyển giao quyền điều tra cho CBI. Chúng ta sẽ chỉ biết rõ sự thật khi cuộc điều tra kết thúc. Nhưng hiện tại, trong hoàn cảnh này, khi biết về vụ án, trong lòng chúng ta chắc chắn có nhiều câu hỏi. Một trong những câu hỏi lớn nhất là tại sao của nạn nhân lại được phát hiện nhiều giờ sau cuộc họp? Tại sao cảnh sát không được thông báo ngay lập tức? Và tại sao phó giám đốc bệnh viện lại nói với cha mẹ nạn nhân rằng cô ấy đã tự kết thúc cuộc sống của mình và bắt họ phải chờ đợi đến 3 tiếng đồng hồ? Bằng chứng gì đã khiến họ đưa ra kết luận như vậy? Cảm giác tức giận càng tăng lên khi Sanjay Roy, người được cho là kẻ vô danh, lại được tự do ra vào thoải mái trong bệnh viện mà không có kiểm tra lý lịch kỹ càng. Và tại sao anh ta lại được phép vào khu vực phòng hội thảo vào đêm hôm đó, khi rõ ràng anh ta đang say khướt? Tại sao công việc sửa chữa lại bắt đầu quá sớm?
Và có phải có ai đó cố tình xóa bỏ bằng chứng từ hiện trường hay không? Tại sao đám đông được gửi đến bệnh viện để phá hoại? Và một câu hỏi quan trọng hơn nữa là tại sao cảnh sát không công bố đoạn phim từ camera giám sát? Trong các vụ án khác, đoạn phim thường được công bố công khai. Liệu có điều gì đó trong đoạn phim này mà cảnh sát đang cố giấu kín khỏi công chúng? Khi cuộc điều tra tiếp tục, vụ án này ngày càng trở nên phức tạp hơn. Không có câu trả lời rõ ràng nào được đưa ra. Câu hỏi liên tục tăng lên, và tất cả những ai theo dõi vụ án này đều tự hỏi liệu có ai đó đang lợi dụng sự việc này để biến nó thành một vấn đề chính trị hay không. Một số người đã lợi dụng tình hình để đổ lỗi cho nạn nhân, trong khi những người khác đang lan truyền thông tin sai lệch. Nhưng trong tất cả những điều này, có một điều mà mọi người dường như đang lãng quên. Một cô gái trẻ đã mất mạng một cách dã man, và cha mẹ cô ấy, những người đã làm việc chăm chỉ để nuôi dạy cô, hiện đang đau đớn vô cùng. Người cha ấy cũng là một bác sĩ đã cống hiến cả cuộc đời mình để giúp đỡ mọi người, đang phải đối mặt với nỗi đau mất con gái. Sau bao năm miệt mài làm việc, ông đã đạt được vị trí đáng kính trong bệnh viện, nơi đã trở thành ngôi nhà thứ hai của ông. Nhưng chính tại ngôi nhà thứ hai này, con gái ông đã bị sát hại một cách dã man. Vụ việc này ngày càng trở nên nghiêm trọng bởi vấn đề an toàn về sự bảo vệ cho phụ nữ ở Ấn Độ. Nếu theo dõi các vụ án tại Ấn Độ trong nhiều năm trở lại đây, thì có gần 90% các vụ án đó, nạn nhân đều là phụ nữ. Có thể thấy, không có nơi nào an toàn cho họ. Không phải ở nhà, không phải ở trên đường phố, không phải ở trường học, và không phải ở nơi làm việc. Khi phụ nữ không còn an toàn ngay tại nơi làm việc của mình, liệu có thể nói gì về sự an toàn trên đường phố hay không? Như trường hợp của bác sĩ Debnath, cô gái này không chỉ không an toàn giữa những người lạ, mà thậm chí cũng không an toàn giữa những người quen biết. Hãy nhìn vào tư duy của những kẻ tội phạm. Khi một chuyện kinh khủng xảy ra với một cô gái, xã hội thường đổ lỗi cho nạn nhân, nói rằng cô ấy đã sai khi mặc quần áo ngắn, hay đi ra ngoài vào đêm khuya, hoặc về nhà muộn, rằng chính cô ấy đã mời gọi điều này xảy ra. Đã có quá nhiều lời biện minh cho những hành động tồi tệ đó, và điều này thực sự đáng lo ngại. Các cô gái luôn được dạy phải cẩn thận, không nói chuyện với người lạ, cẩn thận với những gì mình ăn, những gì mình uống. Nhưng khi cánh đàn ông cư xử không đúng mực, khi họ làm những điều sai trái, gia đình và bạn bè của họ thường đổ lỗi cho mọi thứ khác, biện minh rằng con trai vẫn là con trai, và rằng sai lầm của họ chỉ là bình thường. Đây là một suy nghĩ cần được thay đổi, nếu không thì mọi thứ sẽ chỉ trở nên tồi tệ hơn. Khi vụ án chưa có lời giải đáp thích đáng, chúng ta không biết phải nói gì hay làm gì hơn, ngoài việc đưa ra một lời thỉnh cầu đơn giản đến tất cả mọi người. Hãy tiếp tục nói về vụ án trên mạng xã hội. Đừng để vụ việc này hoặc bất kỳ vụ việc nào khác chìm vào quên lãng. Đây không phải là trò giải trí, không phải là thứ bạn thấy một lần rồi quên ngay sau đó. Đây là điều có thể xảy ra với bạn, em gái, chị gái, con gái, thậm chí mẹ của bạn hoặc bất kỳ ai mà bạn yêu quý. Hy vọng rằng vụ việc này sẽ không bị lãng quên và chúng ta có thể mang lại công lý cho những người cần được bảo vệ. 3. Vụ án mẹ đơn thân người Philippines bị làm nhục và sát hại chấn động Canada. Năm 2004, Ashley Logan, một người mẹ đơn thân của 5 cậu con trai, đã một mình rời khỏi Philippines để bắt đầu cuộc sống mới tại thành phố Calgary, Canada, với mong muốn về một tương lai tươi sáng hơn. Mặc dù phải tự mình bươn trải nơi xứ người xa lạ, cô vẫn làm việc chăm chỉ, gánh vác 2 công việc và còn học thêm ngành kế toán để kiếm thêm thu nhập, hy vọng sớm đưa các con sang đoàn tụ. Thế nhưng, khi ước mơ chưa kịp thành hiện thực, Ashley đã bị một kẻ xấu giở trò và tước đoạt mạng sống nơi phương xa. Là một người phụ nữ trầm tính, hiền lành và được mọi người xung quanh yêu mến, sự ra đi của cô khiến ai cũng xót thương. Rốt cuộc, điều gì đã xảy ra với Ashley? Kẻ nào đã nhẫn tâm ra tay tàn độc như vậy? Câu chuyện bắt đầu vào một đêm tuyết trắng phủ kín mặt đất, lạnh lẽo đến thấu xương. Khoảng 10 giờ tối ngày 17 tháng 1 năm 2008, Ashley, khi đó 41 tuổi, kết thúc ca làm việc tại một công ty in ấn ở trung tâm thành phố, cách nơi cô đang ở khoảng 4 dặm. Cô chuẩn bị trở về nhà nghỉ ngơi
sẵn sàng cho ngày làm việc bận rộn tiếp theo. Nhưng chỉ 1 tiếng rưỡi sau khi rời công ty, cảnh sát nhận được 2 cuộc gọi khẩn cấp báo cáo về Ashley. Một người bạn của cô, Melchior, và người bạn cùng phòng, Christine, đều nhận được điện thoại của Ashley. Khi đó cô khóc lóc hoảng loạn cầu cứu vì bị tấn công và cưỡng ép. Tuy nhiên, cuộc gọi lại bị ngắt liên lạc đột ngột. Sau đó, Melchior ngay lập tức lên đường tìm kiếm Ashley, đồng thời báo cho Christine và gọi đến số khẩn cấp 911 để tìm sự giúp đỡ. Tuy nhiên, vấn đề ở đây đó là cả Melchior và Christine đều không có thông tin rõ ràng về nơi Ashley đang gặp nguy hiểm. Họ chỉ biết cô ở đâu đó gần khu vực nhà ga hoặc ngôi nhà cô ấy đang ở. Nhận được tin báo, cảnh sát đã cử 2 nhân viên đến nhà của Ashley, trong khi Melchior cùng một người bạn khác cố gắng gọi điện cho cô để xác định vị trí. Họ lùng sục khu vực xung quanh trong nhiều giờ, kiểm tra từng ngóc ngách, các bãi đỗ xe, cả những con hẻm, thậm chí cả những nơi tập kết rác, nhưng vẫn không thấy bất kỳ dấu vết nào của cô, dù điện thoại của Ashley vẫn đổ chuông. Đến 2 giờ sáng, hơn chục cảnh sát tham gia vào cuộc tìm kiếm trong nỗi lo lắng ngày càng tăng khi nhiệt độ bên ngoài dần giảm sâu. Tại công ty in ấn, camera xác nhận rằng Ashley đã rời đi lúc 10 giờ tối, mặc áo khoác dày, đội mũ tối màu và mang theo một số túi lớn. Thế nhưng, không có ai khả nghi xuất hiện xung quanh vào lúc đó. Vào khoảng 5 giờ sáng hôm sau, vụ mất tích của Ashley đã chuyển thành một vụ án mạng khi một người trên đường đi làm phát hiện một thi thể bị biến dạng nghiêm trọng ở phía sau nhà ga Franklin. Dù nhiều người nghĩ ngay đến việc đây có thể là Ashley, nhưng nạn nhân đó đã bị tác động mạnh đến mức không thể nhận diện ngay lập tức, buộc phải chờ khám nghiệm pháp y và xét nghiệm DNA. Nạn nhân được tìm thấy vẫn mặc áo khoác, nhưng quần bị rách và bị kéo xuống đến mắt cá chân. Kết quả khám nghiệm ban đầu nhận định nạn nhân qua đời do bị đập mạnh vào đầu và bị cưỡng ép. Cú đánh quá mạnh đến mức rách cả da thịt, làm lộ một phần hộp sọ bên trong. Ngoài ra còn nhiều vết bầm trên bụng, mắt sưng, mũi, hàm, xương gò má và cổ cũng bị gãy. Kết quả DNA sau đó đã khẳng định người bị hại được tìm thấy chính là Ashley đang mất tích. Giám định y tế kết luận rằng não của cô ấy đã ngừng hoạt động ngay trước khi qua đời, chỉ vài phút sau khi bị tấn công. Tại hiện trường, cảnh sát thu thập mọi bằng chứng có thể, bao gồm chiếc điện thoại vỡ gần đó, vài chai rỗng, một chiếc mũ bảo hộ và một túi lớn màu xanh. Tuy nhiên, các túi đồ cá nhân mà Ashley mang theo đã biến mất, cùng với ví của cô. Điều đau lòng là cơ thể của Ashley được tìm thấy ngay phía sau nhà thờ Grace Baptist, gần ga Franklin, nơi cô thường xuyên đến cầu nguyện, vì cô là một người sùng đạo. Một cảnh sát có mặt tại hiện trường, cũng là tín đồ Công giáo, đã quỳ xuống cầu nguyện cho cô, hứa sẽ tìm ra hung thủ đã gây ra tội ác. Viên cảnh sát hy vọng đây là lần đầu tiên và cũng là lần cuối anh phải cầu nguyện trong hoàn cảnh như vậy. Sau đó, đội điều tra bắt đầu thẩm vấn những người quen biết của Ashley để tìm hiểu về các mối quan hệ của cô ấy. Christine, bạn cùng phòng, cho biết Ashley không có nhiều bạn bè ngoài công việc. Những người cô thường tiếp xúc chỉ là các thành viên trong nhóm cầu nguyện tại nhà thờ và gia đình ở cách xa hàng nghìn cây số. Ngoài thời gian làm việc và mua sắm, cô không đi chơi hay ở lại với đồng nghiệp, mà chỉ dành thời gian cho nhà thờ và nghỉ ngơi tại nhà. Khi vụ án xảy ra, Ashley đang làm bảo mẫu tại Calgary và làm thêm tại công ty in ấn. Sau khi tan làm, cô dự định đi tàu về nhà, nhưng không ngờ lại gặp phải bi kịch đau lòng như vậy. Lễ viếng cô ấy đã được tổ chức tại Canada trước khi gia đình đưa tro cốt của cô về Philippines. Hơn 400 người đã đến nhà thờ để cầu nguyện và tiễn biệt Ashley. Qua vị trí tìm thấy thi thể, cảnh sát đã truy ngược lại lịch trình của cô. Đêm hôm đó, cô lên tàu và chỉ còn cách nhà 5 phút đi bộ. Đây là tuyến đường cô thường xuyên đi lại hàng ngày. Người quản lý cho biết, Ashley đã kết thúc công việc tại xưởng in lúc 10 giờ tối. Sau đó đi bộ 10 phút đến ga tàu, đón chuyến lúc 10 giờ 20 phút. Camera tại nhà ga xác nhận cô đã đến ga lúc 10 giờ 9 phút.
Khi đến ga tàu, vì lúc đó đã muộn, không khí khá vắng lặng, Ashley không dừng lại để nói chuyện với bất kỳ ai mà tiến thẳng đến trạm trú để tránh gió. Ở đó cũng có thêm vài người khác đang đợi tàu. Tuy nhiên, chất lượng hình ảnh từ camera giám sát khá kém do thời tiết mưa tuyết, khiến việc nhận diện những người có mặt cùng cô trở nên khó khăn. Thế nhưng, có thể thấy được không có ai lên cùng chuyến tàu với cô. Vào lúc 10 giờ 30 phút, tàu dừng lại tại ga Franklin, gần nhà Ashley nhất. Cô nhanh chóng xuống tàu và rẽ vào lối ra. Ga Franklin ban đầu cũng yên tĩnh như các ga khác, chỉ có vài người vội vã rời khỏi để về nhà. Nhưng ngay sau đó, cảnh sát chú ý đến một người đàn ông trẻ mặc áo khoác vàng, bước khá nhanh ngay sau Ashley. Trong một vài khoảnh khắc, anh ta nhìn về phía một người đàn ông khác, như đang cố tỏ ra mình đang không theo dõi cô ấy. Từ đây, cảnh sát lần lại dấu vết của người đàn ông này. Họ phát hiện anh ta đã đi cùng chuyến tàu với Ashley trước đó. Camera ghi lại anh ta trên sân ga lúc 10 giờ tối, đi lại một cách bất thường như đang suy tính điều gì. Một lúc sau, anh ta nói chuyện với một người đàn ông khác, rồi đứng im bất động tại nhà ga. Khi một cô gái trẻ lướt qua, anh lập tức kéo mũ trùm kín mặt và theo dõi cô gái đó. Nhiều cảnh quay tương tự cho thấy người này có thói quen theo dõi phụ nữ ngẫu nhiên, và đây có thể là manh mối quan trọng trong vụ án của Ashley. Tại điểm dừng trước khi Ashley xuống, người đàn ông này đã xuống sân ga, đi lại một lúc, rồi nói chuyện khá ngắn ngủi với ai đó, sau đó trở lại tàu. Đến khi Ashley xuống tàu và tiến về phía thang cuốn rời khỏi ga, cảnh sát đã ghi nhận rõ hình ảnh người đàn ông mặc áo khoác vàng này cũng xuống tàu và đi theo cô ấy. Người đàn ông bước nhanh dần, và ngay khi Ashley bước ra khỏi thang cuốn, hắn chỉ còn cách cô một bước chân. Điều khiến cảnh sát đặc biệt chú ý là hắn còn cầm theo một chiếc mũ bảo hộ và một túi lớn màu xanh, chính những vật dụng được tìm thấy tại hiện trường vụ án. Một cảnh sát nhận ra chiếc mũ này thuộc về công nhân ngành sắt với những nhán dán và logo đặc trưng. Ngay sau khi có được manh mối, cảnh sát đã đến trụ sở một nhà máy sắt và xem lại danh sách nhân viên. Cảnh sát xác định được một nghi phạm là Christopher James Watcheston, 24 tuổi. Khi tới nhà của nghi phạm, cảnh sát nhìn thấy chiếc áo khoác vàng quen thuộc trong băng camera giám sát. Điều đáng chú ý là chiếc áo khoác ấy dính đầy vệt máu và đang được treo trên ghế. Ngoài ra, họ cũng phát hiện ví của Ashley, chứa giấy tờ tùy thân và thẻ tín dụng của cô ấy. Đội cảnh sát ngay lập tức thu giữ tang vật và tiến hành xét nghiệm. Kết quả xét nghiệm DNA cho thấy DNA của Christopher trùng khớp với mẫu tìm thấy trên người nạn nhân, và máu của Ashley cũng có trên áo khoác của hắn. Christopher bị bắt ngay sau đó với các cáo buộc cưỡng ép và gây án mạng cấp độ 1 đối với Ashley, nhưng hắn không nhận tội. Theo luật hình sự, nếu việc xâm phạm cơ thể và giam giữ dẫn đến án mạng, hung thủ có thể phải chịu án phạt cao nhất. Nhưng nếu không có đủ bằng chứng để kết tội hung thủ gây án mạng cấp độ 1, hắn chỉ bị buộc tội ở cấp độ 2. Cả hai tội danh đều có án chung thân, nhưng với cáo buộc gây án cấp độ 1, hung thủ sẽ không được ân xá trong 25 năm. Còn ở cấp độ 2 thì mức án tối thiểu là 10 đến 15 năm. Luật sư bào chữa lập luận rằng không có bằng chứng đủ để kết tội Christopher gây án mạng cấp độ 1 vì cưỡng ép và sát hại người là hai hành động riêng biệt. Tuy nhiên, bên công tố khẳng định rằng không có phụ nữ nào sau khi bị cưỡng ép vẫn ở lại nơi lạnh lẽo như thế. Điều này cho thấy đây chắc chắn là một hành vi tấn công, cưỡng ép, giam giữ và ra tay kết liễu nạn nhân. Công tố viên nhấn mạnh rằng Christopher là một kẻ thủ ác và đáng phải chịu án phạt cao nhất. Sau khi bị bên công tố cáo buộc, Christopher thừa nhận đã giở trò và hành hung Ashley, nhưng phủ nhận việc ra tay tước đoạt mạng sống của cô ấy. Tên bệnh hoạn này khai rằng đêm hôm đó hắn uống quá nhiều và không nhớ rõ số lượng, khoảng từ 12 đến 24 cốc bia và một chai rượu Southern Comfort loại nhỏ. Đồng thời còn hút salvia, một loại thảo mộc kích thích gây ảo giác
được bán hợp pháp ở Canada. Christopher nói rằng trong khi quá say, hắn đã mất phương hướng và sinh ra ảo giác, rồi bỗng nhiên nhìn thấy Ashley như người mẹ của mình, và thậm chí còn gọi tên bà. Khi Ashley hoảng sợ nhìn hắn ta cũng thoáng bối rối, nhưng ngay sau đó đã không ngần ngại tấn công cô ấy. Theo lời khai của hắn, Ashley đã cầu xin vì cô là người có gia đình và con nhỏ, nhưng hắn ta không hề dừng lại hành vi xấu xa của mình. Sau khi hành sự, hắn để Ashley rời đi. Tuy Ashley đã cố gắng bỏ chạy và kịp gọi cho Melchior trước khi điện thoại bất ngờ bị ngắt, nhưng Christopher vẫn nhanh chóng đuổi theo và tiếp tục hành hung nạn nhân bằng cách đá mạnh vào người cô ấy nhiều lần. Hôm đó, hắn đi một đôi ủng bảo hộ có mũi giày bọc thép. Đây có thể là nguyên nhân gây tổn thương nghiêm trọng cho phần đầu của Ashley. Thế nhưng, hắn ta lại biện hộ rằng chỉ muốn làm cô mất trí nhớ, chứ không hề cố ý thủ tiêu nạn nhân. Phiên tòa xét xử Christopher diễn ra vào tháng 1 năm 2008, gây chấn động cả thành phố. Cuối cùng, kẻ thủ ác bị kết tội gây án mạng cấp độ 1 đối với Ashley. Bên công tố đã trình bày bằng chứng vững chắc, bao gồm DNA của Christopher trên cơ thể nạn nhân và máu của cô trên áo khoác của hắn. Mặc dù Christopher cố gắng bào chữa rằng hắn ta say và mất kiểm soát, nhưng các chuyên gia đã làm chứng rằng tác dụng của Savia đã hết vào thời điểm hắn hành hung Ashley, nên hắn không thể lấy lý do không tỉnh táo để thoát tội. Phía công tố viên khẳng định rằng mọi lời biện hộ của hắn chỉ là ngụy biện. Luật sư bào chữa cho Christopher đã đưa ra lý do từ quá khứ đầy tổn thương của anh ta, cho rằng đây là nguyên nhân chính khiến anh ta sa vào con đường tăm tối, vì có một tâm lý không ổn định. Họ cho biết Christopher từng cố gắng vượt qua những vết thương tâm lý sau khi mẹ anh ta bị tấn công và qua đời phía sau khách sạn Saskatchewan, tạo nên một bức tranh bào chữa đầy nhân văn. Sau hơn 2 năm xét xử, đến tháng 4 năm 2010, phiên tòa cuối cùng cũng kết thúc. Bất chấp mọi nỗ lực giảm tội xuống cấp độ 2, tòa án vẫn tuyên án Christopher tội gây án mạng cấp độ 1 với án tù trung thân và thời gian tối thiểu để xin ân xá là 25 năm. Bản án này được ghi nhận là một sự công bằng cho Ashley và gia đình của cô ấy. Dù hung thủ đã phải trả giá, nhưng nỗi đau của gia đình nạn nhân có lẽ sẽ còn đeo đẳng suốt cuộc đời. Ngày tuyên án, anh trai duy nhất của Ashley bay từ Toronto đến để nghe phán quyết cuối cùng. Với anh, phán quyết này như một sự giải thoát phần nào cho nỗi đau mất mát quá lớn. Nhưng cũng thật khó để có thể tha thứ cho kẻ thủ ác. Bởi dù sao, anh ấy hay những người thân của Ashley cũng chỉ là một con người với những cảm xúc hỉ nộ ái ố thông thường. Marlene Horry, chị gái duy nhất của Ashley, cũng chìm trong đau khổ sau sự ra đi đầy đau đớn của em gái mình. Cô kiên trì tham dự mọi phiên tòa, thường xuyên cập nhật tình hình cho gia đình ở phương xa, nhưng không bao giờ xuất hiện công khai để nói về em gái. Đến giờ, Marlene Horry vẫn khó có thể chấp nhận được sự thật rằng em gái mình đã bị tấn công và cưỡng ép một cách dã man. Những kỷ niệm về Ashley luôn hiện diện trong tâm trí của cô. Marlene Horry cố tỏ ra bình thường để gia đình vững tin hơn. Về phía Christopher, anh ta đã đưa ra lời xin lỗi gia đình nạn nhân tại tòa, nói rằng mình không ngờ sẽ phải sống mãi với nỗi ân hận và dằn vặt trong tâm hồn. Năm 2010, Christopher kháng cáo nhưng không thành công. Cảnh sát điều tra vụ án của Ashley cũng không thể quên được những gì đã xảy ra với cô ấy. Họ vẫn ám ảnh với các chi tiết kinh hoàng của vụ án. Một viên cảnh sát tuần tra đêm đó từng cầu nguyện bên cạnh thi thể của Ashley. Viên cảnh sát kể lại rằng mỗi ca trực đêm anh lại lái xe đến nơi xảy ra án mạng, nơi đưa anh trở về đêm tuyết rơi đầy đau thương đó. Hiện tại, 5 người con của Ashley vẫn đang ở Philippines và gia đình hy vọng có thể đưa các cháu đến Canada, thực hiện nốt nguyện vọng khi còn sống của Ashley. Người mẹ này đã luôn ước mong các con có thể sang Canada sinh sống và đoàn tụ với mình.
vì cô tin rằng Canada là nơi tốt nhất để nuôi dạy chúng. Tuy nhiên, khi ấy, các thủ tục nhập cư vẫn chưa được phê duyệt. Cho đến nay, phía đại sứ quán vẫn chưa có thông tin gì về thủ tục nhập cư. Trong thời gian này, cộng đồng tại Calgary đã lập một quỹ để quyên góp cho gia đình Araceli tại Philippines, hỗ trợ các con của cô tiếp tục cuộc sống. 4. Vụ án bí ẩn 25 năm dưới giếng của hai mẹ con nữ giáo viên. Xin chào các bạn, ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một vụ án gây rúng động Trung Quốc vào thập niên 90. Đây chắc chắn là một vụ án vừa ly kỳ, vừa khiến người ta cảm thấy rùng rợn trong lịch sử Trung Quốc thời bấy giờ. Ngay cả cảnh sát cũng phải ngạc nhiên vì kết thúc bất ngờ của nó. Người mẹ trẻ và đứa con trai bé bỏng của cô đã bị kẻ sát nhân xuống tay dã man trên đường trở về nhà, sau đó bị ném xuống giếng cách đó không xa. Có vẻ hai mẹ con bị một vật cứng tác động khiến chấn thương sọ não. Thế nhưng điều ngạc nhiên là kẻ thủ ác hoàn toàn không để lại bất kỳ dấu vết nào. Hắn ta giống như bốc hơi khỏi mặt đất. Cho đến tận 25 năm sau, cảnh sát mới xác định được nghi phạm là một ông lão 75 tuổi. Nhưng gen của nghi phạm này đã biến đổi, quả thật quá bí ẩn. Đến phút cuối, cảnh sát lại phát hiện ông ta không phải hung thủ thực sự. Kỳ án 25 năm này khiến cho cảnh sát cũng như những người theo dõi phải cân não, đấu trí đến đau đầu. Quay lại Trung Quốc, thời gian vào ngày 23 tháng 9 năm 1991, tại thành phố Tiêu Tác, tỉnh Hà Nam. Đây là một thảm kịch đáng thương và gây sợ hãi cho người dân toàn Trung Quốc thời bấy giờ. Nạn nhân là một cô giáo ở vùng nông thôn tên là Ngụy Thục Mẫn và đứa con trai bé bỏng của cô, Tiểu Huy, chỉ mới 4 tuổi. Một người lái đò thầm lặng đưa bao thế hệ tri thức qua sông với cuộc sống bình dị thôn quê của cô với chồng con. Chồng cô là Tào Đại Sơn, là một người cho dù trong nhà chỉ còn 100 tệ, cũng sẽ sẵn sàng đưa cho cô mua chiếc áo đẹp. Họ chính là điển hình cho gia đình hạnh phúc. Thế nhưng ngày đó, đứa con trai út của cô đổ bệnh. Với tâm lý của một người mẹ, Ngụy Thục Mẫn không chần chừ mà đưa con lên thị trấn để khám bệnh. Cứ nghĩ chuyến đi này là để tìm kiếm ánh sáng sự sống. Nào ngờ đâu, lại là con đường một đi không trở lại. Cho đến tận bữa tối hôm ấy, người chồng ở nhà nóng ruột vì mãi mà hai mẹ con chưa trở về. Anh liền nhờ người anh trai Tào Đại Thanh cùng mình đi tìm kiếm. Nhưng tìm kiếm mãi cho đến tận hơn 10 giờ đêm cũng không thấy. Thời điểm này, hội hè ở thị trấn cũng đã tan. Ai nấy cũng đã trở về nhà bên gia đình. Còn hai anh em thì vẫn tiếp tục con đường tìm kiếm. Con đường quê tối tăm, người đối diện người không thấy mặt. Chỉ có ánh đèn pin yếu ớt soi ra những tội ác đáng kinh tởm của xã hội loài người. Có lẽ thiện ác trên đời đều có trời cao làm chứng. Khi đến nhà máy bơm nước, hai anh em quyết định chia ra để tìm kiếm cho nhanh hơn. Tào Đại Sơn đi về phía nam, còn anh trai đi về phía nhà máy bơm nước hướng bắc. Không để thời gian trôi qua quá lâu, Tào Đại Thanh đã nhận thấy có điều gì đó bất thường tại nhà máy bơm nước kia. Anh liền gọi em trai Tào Đại Sơn lại vì bản thân dự cảm được có chuyện chẳng lành. Hai anh em ngó nghiêng một hồi thì để ý đến cái giếng ở gần đấy. Cả hai dùng chiếc đèn pin còn chút pin tàn chiếu xuống lòng giếng. Lòng giếng đen tối, sâu thẳm như lòng người. Tào Đại Sơn sững sờ khi chứng kiến cảnh tượng trước mặt mình. Thứ anh nhìn thấy chính là đứa con trai bé bỏng Tiểu Huy của anh đang nằm ở dưới giếng đó. Sau đó, trong đêm khuya tĩnh lặng, tiếng xe cấp cứu cùng tiếng còi inh ỏi vang vọng khắp nơi, phá tan khung cảnh yên bình của làng quê khi đêm xuống. Ngay lập tức, cảnh sát thị trấn Tu Vũ cũng đã đến hiện trường. Trận chiến giữa thiện và ác kéo dài suốt 25 năm cũng chính thức bắt đầu từ đây. Cảnh tượng trước mắt khiến cảnh sát thực sự lo lắng. Để không phá hỏng các dấu vết của hung thủ ở hiện trường, bên phía cảnh sát cũng không vội vàng đào bới. Xung quanh giếng có nhiều dấu chân cùng với bùn đất lỏng. Có thể loại trừ dấu chân của hai anh em nhà họ Tào, và việc dùng thạch cao để cố định dấu bàn chân quả thực đánh đố phía cảnh sát. Cuối cùng họ chỉ có thể chụp ảnh lại để làm tư liệu điều tra. Sau khi hoàn thành các bước bắt buộc thì họ cũng bắt đầu kéo Tiểu Huy lên. Khung cảnh vừa kinh hoàng vừa đau lòng đó như vẫn hiện rõ một một ngay trước mặt viên cảnh sát sau 25 năm. Đứa trẻ miệng biếm chặt,
bàn tay co quắp, mắt nhắm nghiền. Đội kiểm tra pháp y ngay lập tức tiến hành kiểm tra thi thể đứa bé. Toàn bộ hộp sọ bị nứt vỡ, không còn nguyên vẹn. Quả thực hung thủ không thể được tính là con người. Cho dù có vạn tiễn xuyên tim vào tên sát nhân, cũng không thể khiến người nhà nguôi bớt sự đau xót trong lòng. Khi nỗi đau này còn chưa kịp xuôi xuống, thì nỗi đau khác đã kéo tới. Một thi thể khác tiếp tục nổi lên trên mặt giếng. Không ai khác, chính là mẹ của Tiểu Huy, Ngụy Thục Mẫn. Nguyên nhân qua đời cũng giống với Tiểu Huy, bị vật cứng như gạch đá gây tổn thương não và sọ. Điều đáng lên án hơn nữa chính là sau khi bị hung thủ xuống tay, Ngụy Thục Mẫn còn bị xâm hại một cách tàn bạo. Năm xảy ra vụ án là 1991. Thời điểm đó vẫn chưa có phòng lạnh khám nghiệm tử thi. Để giữ cho quá trình phân hủy chậm lại sẽ giúp các pháp y tra ra được nhiều manh mối hơn. Với điều kiện thiếu thốn khi đó, đội pháp y chỉ còn cách tìm một khu vực ở giữa cánh đồng để tiến hành kiểm tra nạn nhân một cách nhanh chóng. Cùng lúc đó, bên phía cảnh sát bỗng phát hiện có một đoạn lúa bị đổ dài 14 mét hướng về phía nhà máy bơm nước. Sau khi tiến hành khám xét khu vực thì xác định được đó chính là hiện trường trước khi Ngụy Thục Mẫn bị ném xuống giếng để phi tang. Mọi người liền nghĩ ngay đến cảnh tượng cô giáo trẻ bị hung thủ kéo lê dưới mặt đất một cách thảm thương. Không lâu sau, cảnh sát lại phát hiện thêm đôi giày trắng size 36 ở gần hiện trường. Với sự đối chứng của người chồng là Tào Đại Sơn, xác định được đôi giày đó chính là của Ngụy Thục Mẫn. Mặc dù các bước điều tra đang đi theo hướng rất tích cực, lúc này cảnh sát lại vấp phải một vấn đề khó nghĩ. Chính là thời điểm xảy ra án mạng lại cùng ngày với ngày họp chợ địa phương, ngày mùng 10. Và con đường nơi chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng đó là con đường duy nhất nối các làng lân cận lên thị trấn. Vậy trên con đường nườm nượp người qua lại như vậy, rốt cuộc hung thủ đã xuống tay bằng cách nào mà không một ai phát hiện? Cảnh sát liền tiến hành một cuộc mô phỏng điều tra. Một viên cảnh sát đã thử nghiệm đạp xe đạp từ nhà của Ngụy Thục Mẫn đến thị trấn, quãng đường khoảng 5 km. Thời gian đạp xe đạp trung bình mất 15 phút. Khi Ngụy Thục Mẫn rời nhà khoảng 12 giờ trưa. Vậy thời điểm xảy ra vụ án khoảng 12 giờ 15. Các viên cảnh sát còn thu thập được các lời kể của người dân xung quanh. Có người nói khoảng 12 giờ 10, trên đường anh đi đến cánh đồng, lúc gần nhà máy bơm nước thì thấy một người có vẻ đáng ngờ. Người đó đầu trọc, cao khoảng 1m7. Bên cạnh đó cũng có một người phụ nữ cùng làng với Ngụy Thục Mẫn. Cô nói lúc cô đi qua đoạn xảy ra vụ án muộn hơn 3 phút so với người trước, khoảng 12 giờ 13, cũng nhìn thấy người trọc đầu đó. Nhưng đến 12 giờ 18, khi có hai người khác đi qua, lại không nhìn thấy tên trọc đầu kia đâu nữa. Chỉ thấy có chiếc xe đổ chỏng chơ bên lề đường. Họ chỉ nghĩ là chủ xe đi tiểu tiện gần đó nên cũng mặc kệ, không để ý đến. Sau cuộc mô phỏng điều tra và qua các lời kể của người dân, cảnh sát đã kết luận được Ngụy Thục Mẫn và con trai xuất hiện ở hiện trường vào khoảng 12 giờ 13 phút đến 12 giờ 18 phút. Và kẻ đầu trọc là nghi phạm số 1, không thể bàn cãi. Rốt cuộc tên đầu trọc này là ai? Và chiếc xe đạp đã biến đi đâu mất? Các viên cảnh sát đi theo hướng dấu vết xe để tìm kiếm. Kết quả đi tiếp vài chục mét thì dấu vết của xe đột nhiên biến mất. Chẳng lẽ lại có thuật tàng hình hay sao? Nhưng họ đi thêm vài chục mét về phía nam thì một cái hồ lớn xuất hiện trước mắt. Rất có thể hung thủ đã ném chiếc xe xuống đây để phi tang chứng cứ. Cảnh sát liền biến thành các ngư dân, quăng lưới hết lần này đến lần khác. Không làm mọi người thất vọng, sau nhiều lần quăng lưới, một chiếc xe đạp khung 28 từ từ trồi lên khỏi mặt nước. Vì phát hiện được chiếc xe đã bị hung thủ ném xuống hồ, các viên cảnh sát liền phỏng đoán rất có thể quần áo của nạn nhân cũng đã chìm dưới đó. Tại hiện trường còn có đến 13 viên gạch được coi là có liên quan đến vụ án. Nhưng sau khi tiến hành điều tra, không một viên gạch nào có dấu vết của nạn nhân hay hung thủ. Và nhiều khả năng hung khí gây án cũng có thể đã bị hung thủ ném xuống hồ để phi tang. Dụng cụ gây án là rất quan trọng trong các bằng chứng để xác định được hung thủ. Không suy nghĩ nhiều, cảnh sát liền cho máy bơm rút cạn nước. Sau khi rút cạn nước, mọi người lập tức vứt giày, đi chân trần, xả thân xuống mò từng mm để tìm vật chứng. Mọi người mò từng ngóc ngách, không màng các mảnh thủy tinh dưới lòng hồ
cứa vào từng thớ thịt. Có lẽ tinh thần của họ đã được đẩy lên cao để tìm ra hung thủ sớm nhất có thể. Lấy lại công bằng cho người mẹ trẻ và đứa con thơ chính là điều quan trọng nhất hiện giờ. Nhưng mọi nỗ lực cứ như mò kim đáy bể. Sau quãng thời gian dài vật lộn dưới hồ, đội điều tra cũng không tìm thấy bất kỳ manh mối hữu ích nào. Nhưng khi xem đến đây, mọi người có thắc mắc là tại sao chiếc xe thời đó có giá trị như vậy lại không bị hung thủ lấy đi, dùng nó để trốn thoát có phải nhanh hơn không? Chỉ có thể đoán chắc chắn là chiếc xe đạp không có giá trị gì với tên hung thủ. Ngược lại, có khi chiếc xe còn là gánh nặng cho hắn. Suy đoán một hồi, rất có thể tên sát nhân sống gần hiện trường vụ án. Khi mở rộng điều tra, gần hiện trường án mạng có một trang trại sinh hà. Thời điểm năm 1991, trang trại có 642 tù nhân đang thực hiện cải tạo và trang trại chỉ cách nhà máy bơm có 1 cây số. Trước đây, khi các tên tội phạm bị bắt, chúng sẽ bị giam giữ một thời gian, sau đó sẽ được cho đi lao động cải tạo ngoài trời như trồng trọt hay khai phá núi non ở các trang trại. Từ đó suy ra, kẻ đầu trọc mà mọi người thấy cũng là nghi phạm số 1 kia, rất có thể là tù nhân ở trang trại đang có thời gian làm việc ngoài trời. Theo thông tin mà trang trại Sinh Hà cung cấp, trang trại có 8 đội sản xuất. Khi họ ra ngoài làm việc cũng được yêu cầu nghiêm ngặt việc giám sát 3 liên kết. Mà giám sát 3 liên kết chính là 3 tù nhân phải luôn nắm rõ hành tung của nhau. Mà thời điểm đó, đội chăn nuôi là đội sản xuất gần nhà máy bơm nước nhất. Trong đội có tổng cộng 48 tù nhân và có 16 tù nhân làm việc ngoài trời trong ngày xảy ra án mạng. Ngay lập tức, trang trại được phía cảnh sát yêu cầu báo cáo bằng văn bản về hoạt động giám sát 3 liên kết trong ngày hôm đó. Sau khi tiến hành xác minh lẫn nhau, chỉ có duy nhất một tên tù nhân là Lương Cương Lĩnh không nói rõ được hành tung của mình. Hắn nói là bản thân đi ngủ trưa trong thời điểm án mạng xảy ra, nhưng lại không có ai làm chứng được điều này. Thẩm Thế Vĩ là người giám sát của hắn. Theo lời khai, anh ta ra ngoài ăn cơm, đến lúc quay lại cũng khoảng 1 giờ chiều. Vậy là trong khoảng 1 giờ đồng hồ, từ lúc Thẩm Thế Vĩ đi ăn cơm đến lúc anh ta quay về, thì không có ai giám sát Lương Cương Lĩnh cả. Điều mà các viên cảnh sát để ý hơn cả chính là các dấu chân thu được tại hiện trường cho thấy áp lực dồn lên mặt bàn chân trước nhiều hơn, chứng tỏ bước đi của hung thủ rất nhẹ nhàng. Độ tuổi sẽ rơi vào không quá 30 tuổi, cao khoảng 1m7. Mà Lương Cương Lĩnh lúc đó 23 tuổi. Cả chiều cao và dáng vẻ của anh ta đều khớp với phác thảo hung thủ từ phía cảnh sát. Thế nhưng anh ta luôn khăng khăng là bản thân lúc đó đang ngủ. Nhưng tại sao ngủ mà tay áo anh ta lại có vệt máu? Sau khi điều tra, khám nghiệm, cảnh sát xác định được đó chính là máu người. Vì thời điểm năm 1991 đó chưa có công nghệ xác định DNA, nên đội pháp y đã tiến hành kiểm tra nhóm máu. Nhưng khi kết quả kiểm tra cuối cùng được đưa ra, các cảnh sát theo sát vụ án từ đầu đến giờ đều cảm thấy tê liệt. Vì nhóm máu của Lương Cương Lĩnh là nhóm máu A, nhóm máu trên áo là nhóm máu AB, trùng với nhóm máu của Ngụy Thục Mẫn cũng là AB. Vậy thì tên đầu trọc có thể chính là hắn. Nhưng đối với chất vấn của cảnh sát về việc vệt máu trên tay áo, tên tù nhân này lại luôn một không biết, hai không nhớ. Với sự vỏ quýt dày của hắn thì đã có móng tay nhọn của cảnh sát. Một bằng chứng sắt thép nhất lúc này chính là lấy mẫu tinh dịch trên cơ thể của nạn nhân. Chỉ cần khớp với của Lương Cương Lĩnh thì anh ta có chuối đằng trời cũng không thể thoát tội. Nhưng công nghệ thời đó vẫn chưa quá phát triển. Pháp y chỉ có thể xác nhận mẫu tinh dịch đó là của con người hay không. Cảnh sát cũng chỉ có thể xác định nhóm máu qua các tinh thể của tinh dịch đấy. Chính vì thế, các bác sĩ pháp y đã phải mang mẫu tức tốc đến Bắc Kinh để kiểm tra nhóm máu. Ngày 11 tháng 6 năm 1991, cuối cùng cũng phát hành báo cáo kết quả kiểm tra. Kết quả này lại giáng một đòn vào phía cảnh sát địa phương và người dân đang theo dõi vụ án. Mẫu tinh dịch của kẻ tình nghi duy nhất kia không giống với của Lương Cương Lĩnh. Mọi đầu mối đều đứt đoạn, khiến cảnh sát như muốn nổ tung. Cuối năm đó, sau 7 tháng ròng rã điều tra, cảnh sát vẫn rơi vào bế tắc. Đến cuối cùng cũng không hiểu vấn đề ở đâu. Điều này đã để lại vết sẹo trong lòng mỗi một người cảnh sát. Mỗi lần đi qua phần mộ của Ngụy Thục Mẫn, họ lại thấy tội lỗi sâu sắc, cho dù tội lỗi ấy không phải do họ gây ra. Nhưng với tinh thần kính nghiệp
Họ vẫn thấy hổ thẹn vì không tìm được ra hung thủ để trả lại công bằng cho nạn nhân. Mọi người luôn nói rằng thời gian có thể xóa nhòa đi mọi thứ, nhưng điều đó chỉ đúng với những điều không quan trọng. Chớp mắt đã 25 năm trôi qua, nhưng có một viên cảnh sát cũng không từ bỏ điều tra. Vụ án vẫn như chiếc đinh ghim vào tim ông suốt quãng thời gian này. Mẫu tinh thể đựng trong hộp giấy đơn giản vẫn nằm im lìm ở đó suốt 25 năm ròng, cùng với nỗi trăn trở của ông. Mọi người đều biết, cùng với sự tiến bộ không ngừng của khoa học công nghệ, chứng cứ này sẽ trở nên vô cùng hữu ích trong tương lai. Cho đến tận năm 2010, Công an thành phố Chiết Giang đã phát triển hoàn thiện phòng thí nghiệm DNA. Đây giống như ánh sáng le lói của đội điều tra khi xưa. Nhưng 48 tù nhân ngày đó giờ đã được thả sau khi thi hành hết hình phạt. Phải một năm sau, viên cảnh sát của thị trấn Tu Vũ mới hoàn thành công việc lấy một lượt DNA của tất cả các tù nhân đó. Nhưng cuối cùng, kết quả lại khiến cho mọi người rơi vào bế tắc lần nữa. Tất cả 48 người đều được loại bỏ nghi ngờ. Đến ngày 24 tháng 4 năm 2016, bên cảnh sát Tu Vũ lại đột nhiên nhận được thông báo từ phía phòng thí nghiệm DNA vì việc phát hiện một kết quả trùng khớp. Nhưng điều mọi người không ngờ, nghi phạm lại là một ông lão già nua 75 tuổi. Ông lão họ Thị, người huyện Ninh Lăng, thị xã Thường Kính. Cho dù vậy thì 25 năm trước, ông lão cũng đã 50 tuổi, không phù hợp với phác thảo hung thủ chỉ dưới 30 tuổi của phía cảnh sát. Nhưng đây cũng là tia hy vọng để tìm ra hung thủ. Các viên cảnh sát nhanh chóng quyết định dẫn nghi phạm về đồn để thẩm vấn. Cùng với sự phối hợp của cảnh sát địa phương, rất nhanh, ông lão đã được đưa đến trụ sở cảnh sát Tu Vũ. Ông đầu đội mũ tròn, mặc chiếc quần ống rộng, bước đi khoan thai, không có vẻ gì là một tên sát nhân tàn bạo. Để đảm bảo tính chính xác, đội pháp y đã tiến hành kiểm tra DNA của ông lần nữa. Trong thời gian đợi kết quả, viên cảnh sát cùng ông lão nói chuyện một cách thân mật. Vậy rốt cuộc, ông lão trước mặt này có thực sự là tên hung thủ tàn ác kia không? Các thánh nhân xưa có thành ngữ thế này: họa hổ họa bì nan họa cốt, tri nhân tri diện bất tri tâm. Nôm na chính là biết người biết mặt, nhưng khó biết lòng người thế nào. Những câu hỏi và câu vấn đáp giữa cảnh sát và ông lão ngày càng thoải mái. Các viên cảnh sát cũng cảm thấy vụ án này có lẽ sắp đi đến hồi kết. Khi được hỏi thời gian ông lão đi ra ngoài làm việc là thời gian nào, ông cho biết thời điểm đó là trước khi cày, chứ không phải thời điểm gặt lúa. Đó cũng chính là thời điểm mà hai mẹ con Ngụy Thục Mẫn bị sát hại. Viên cảnh sát cũng cảm thấy kích động với kết quả này. Khi cảnh sát dẫn ông lão đến trụ sở cảnh sát huyện Ninh Lăng để chuẩn bị tiến hành bước thẩm vấn tiếp theo, thì báo cáo DNA lại khiến mọi người không thể ngờ. DNA của ông lão và của nghi phạm không trùng khớp. Ông lão ngồi trên ghế rất ung dung, cũng không tỏ ra sợ hãi gì. Ông cũng từ chối nhận mình là kẻ sát nhân. Phải làm sao đây? Chẳng lẽ mọi công sức trước giờ lại đổ sông đổ bể một lần nữa? Điều này khiến cho mọi người đều thấy bất lực. Nhưng ông trời không phụ lòng người. Sau khi suy nghĩ rất lâu, có thể có khả năng khác. Mà khả năng khác ở đây chính là ông lão không phải kẻ sát nhân, nhưng rất có thể hung thủ là người thân của ông. Cuộc điều tra lại tiếp tục. Theo báo cáo, nhà ông lão có đứa con trai lớn là Thị Gia Chu, mà thời điểm 25 năm về trước thì hắn mới chỉ 28 tuổi, lại vừa đúng tuổi với phác họa hung thủ của phía cảnh sát. Nhưng 10 năm trước, hắn lại mắc bệnh rồi đột ngột qua đời. Mặc dù vậy, cuộc điều tra sẽ không dừng lại. Khi cảnh sát đến ngôi làng của ông lão họ Thị, dân làng dường như rất lo sợ và né tránh. Mọi người đều im lặng khi được hỏi đến Thị Gia Chu. Nguyên nhân có lẽ cũng dễ hiểu. Cả cuộc đời của Thị Gia Chu được miêu tả bằng từ cực kỳ xấu xa. Không có xấu xa nhất, chỉ có xấu xa hơn. Cuộc đời của hắn ta vào tù ra tội, không một điều xấu gì là hắn chưa phạm phải. Từ cướp của, hại người, quấy rối đều đủ cả. Có thể nói, cho dù hắn có ngâm mình 1000 năm dưới sông, nước ở đó cũng không rửa trôi được hết tội lỗi của hắn. Mà mỗi tội hắn phạm phải đều mất hết nhân tính. Tất cả các nhà tù ở tỉnh Hà Nam hắn đều ở qua, trong đó có cả trang trại Sinh Hà ở Tu Vũ. Đây cũng là nơi xảy ra vụ án chúng ta đang nói đến.
Trong thời gian hai mẹ con Ngụy Thục Mẫn bị hại, Thị Gia Chu không ở trong tù. Thời điểm trước đó, hắn đã phạm tội quấy rối ở quê nhà, không còn mặt mũi nào để trở về, nên hắn bắt đầu lang thang khắp nơi. Năm 1991 đó, ông lão đến huyện Tu Vũ cũng chỉ để thăm đứa con trai không khác gì thú đội lút người này. Nhưng câu hỏi ở đây là tại sao DNA của ông lão lại được lưu ở trụ sở cảnh sát? Sau đó khi kiểm tra lại lần nữa thì không phải. Điều đó có nghĩa là cả ông và các con đều có khả năng là nghi phạm. Nhiều năm sau, DNA của ông lão lại biến đổi, và DNA những người con còn lại của ông cũng đều không trùng khớp. Chỉ còn một khả năng duy nhất, chính là đứa con nằm dưới lòng đất kia. Bây giờ chỉ có thể mở nắp quan tài, kiểm tra hài cốt để xác định DNA của hắn. Đây là phương pháp hữu hiệu duy nhất ở thời điểm hiện tại. Nhưng không ngờ rằng vào thời khắc này, ông lão lại mở miệng đòi cảnh sát 10 vạn tệ tiền tang lễ. 10 vạn tệ là một số tiền lớn, tương đương với khoảng 350 triệu Việt Nam đồng bây giờ. Ông ta nói nếu muốn mở mộ thì phải trả tiền công trước đây ông đã bỏ ra để chôn cất đứa con trời đánh đấy. Ông lão từ đầu đến cuối vẫn giữ thái độ thờ ơ, mặc cho cảnh sát đã làm việc liên tục để khuyên giải gia đình ông. Xét về tình hay lý, cảnh sát cũng đã làm việc rất tận tâm. Nhưng đến cuối cùng, ông ta cũng không chịu mở miệng. Vì ông cho rằng việc chôn cất của con trai quá xa hoa, tốn rất nhiều tiền. Theo phong tục ở địa phương, thì nếu mở quan tài ra sẽ phải chôn cất lại từ đầu, còn phải trả tiền cho đội nhạc tang lễ, cũng là một gánh nặng đối với ông ở thời điểm đó. Nhưng cảnh sát không vì thế mà bỏ dở giữa chừng, vì dù gì cái kết cũng sắp được mở ra. Hiện giờ chỉ cần có DNA của tên Thị Gia Chu dưới lòng đất thì mọi việc đều được sáng tỏ. Cảnh sát sau một khoảng thời gian cũng tìm thấy những người tham gia chôn cất con trai ông lão. Nhưng trái với những gì ông nói là xa hoa tốn tiền kia, Thị Gia Chu chỉ có một tấm chăn rách cuốn lại rồi chôn ngay cạnh ao phân mà thôi. Người ta gọi đây là hợp cảnh. Kẻ tội lỗi đầy mình khi còn sống, cuối đời chỉ hợp nằm cạnh hố phân mà thôi. Sau đó, cảnh sát có phần tức giận nói với ông lão họ cũng không muốn đào mộ, vì việc đào mộ sẽ chỉ vừa cản trở đến công vụ khác, lại một xu cũng không kiếm được. Nhưng để đòi lại công bằng cho nạn nhân, ngày hôm đó, đội cảnh sát bắt buộc phải đào mộ lên, kiểm tra hài cốt của Thị Gia Chu để cho tất cả mọi người một đáp án. Ngày 23 tháng 5 năm 2016, đúng ngày mất của Ngụy Thục Mẫn và đứa con trai nhỏ của cô, trời đột nhiên đổ mưa không ngớt, như những giọt nước mắt của cô và Tiểu Huy đã oan ức bao nhiêu năm qua tích tụ lại. Cuối cùng cũng đến ngày tìm ra kẻ sát nhân. Lúc 12 giờ trưa, cảnh sát mở mộ của Thị Gia Chu để kiểm tra hài cốt. Giống như là ý trời để mọi người có thể buông bỏ được nỗi đau sau quãng thời gian dài đằng đẵng. 25 năm trước, người pháp y năm xưa đã lấy mẫu tinh dịch của nghi phạm từ thi thể nạn nhân. Thì đúng 25 năm sau, học trò của ông lại là người thực hiện so sánh trích xuất DNA của hung thủ và nghi phạm. Sau thời gian chờ đợi hồi hộp để đối chiếu DNA, thì cuối cùng cũng đã có kết quả. Thêm sự xác định bởi Bộ Công an, kết quả tinh dịch trong cơ thể nạn nhân khớp đến 99,99% với DNA của Thị Gia Chu. Cuối cùng, mọi thứ đã được phơi bày dưới ánh sáng. Kẻ thù ác cũng đã lộ diện trước mọi người, cho dù hắn có nằm dưới lòng đất 10 năm rồi đi nữa. Sau một thời gian dài như vậy, những gì mà các cán bộ cảnh sát bỏ ra cuối cùng cũng được đền đáp. Tinh thần của mọi người cũng được thả lỏng, tâm trạng cũng tốt hơn rất nhiều. Sự kiên trì của hai thế hệ cảnh sát suốt 25 năm cuối cùng cũng đặt một dấu chấm hoàn hảo cho vụ án vừa kinh hoàng vừa thương tâm bị bỏ ngỏ này. 5. Vụ mất tích của Jessica Ridgway và tên bệnh hoạn đeo cây thánh giá. Câu chuyện hôm nay kể về một vụ án đầy ám ảnh xoay quanh sự mất tích bí ẩn của Jessica Ridgway vào sáng ngày 5 tháng 10 năm 2012, khi cô bé đang trên đường đến trường. Thoạt đầu, nhiều người có thể nghĩ đây là một vụ mất tích điển hình, một đứa trẻ bị bắt cóc bởi một kẻ lạ mặt trung niên, giống như những kịch bản quen thuộc trong các vụ án khác. Nhưng không,
Vụ án của Jessica Ridgway hoàn toàn khác biệt, với những tình tiết kinh hoàng và bất ngờ trong hồ sơ của kẻ thủ ác. Vụ việc không chỉ gây chấn động nước Mỹ mà còn thu hút sự chú ý từ dư luận quốc tế. Câu chuyện diễn ra ở Hoa Kỳ, cụ thể là ở tiểu bang Colorado, tại thị trấn nhỏ Westminster, tại số nhà 10768 trên phố Moore. Jessica Ridgway, 10 tuổi, sống cùng mẹ, Sarah, 31 tuổi. Gia đình họ sống trong một khu dân cư có thể nhìn thấy rõ trên bản đồ. Tại thời điểm xảy ra sự việc, khu vực này có khoảng 13.000 cư dân, bao gồm một trường tiểu học và một trường trung học. Nên nhiều trẻ em thường đi bộ đến lớp, và Jessica cũng vậy. Mỗi sáng, cô bé đi bộ khoảng 20 phút từ nhà đến trường và thường gặp bạn bè ở một công viên trên đoạn đường đó. Sáng thứ Sáu, ngày 5 tháng 10 năm 2012, mọi chuyện diễn ra như thường lệ cho đến khi sự việc không may xảy ra. Sáng hôm đó, Sarah, mẹ của Jessica, vừa trở về nhà sau ca làm đêm tại một công ty công nghệ thông tin địa phương, từ 10 giờ tối đến 7 giờ sáng. Dù làm việc đêm, nhưng Sarah luôn yên tâm vì buổi tối Jessica có chị gái Becca và bà ngoại Christine trông nom. Lúc 7 giờ 45 phút, Sarah về đến nhà. Khi chuông báo thức của Jessica reo, cô bé thức dậy, chào mẹ và hai mẹ con cùng nhau ăn sáng bằng ngũ cốc và nước cam. Sau đó, Jessica thay quần áo, trong khi Sarah chuẩn bị hộp đồ ăn nhẹ cho con. Khoảng 8 giờ 30 phút, Jessica hôn tạm biệt mẹ rồi rời khỏi nhà để đi học. Nhưng cô bé sẽ không bao giờ đến được công viên nơi các bạn đang chờ đợi. Khi Sarah thức dậy, cô thấy có một tin nhắn thoại trên điện thoại. Cô nghe máy và nhận được thông báo từ trường học rằng Jessica không có mặt ở lớp. Nghe vậy, Sarah vô cùng lo lắng bởi vì Jessica đã rời nhà lúc 8 giờ 30 phút. Sao có thể không đến trường? Cô bé chưa bao giờ nghỉ học mà không có lý do chính đáng. Sarah nhớ lại buổi sáng, Jessica hoàn toàn bình thường, không có dấu hiệu gì bất ổn. Sarah lập tức gọi điện cho phụ huynh của các bạn Jessica và tất cả đều cho biết bạn bè của cô bé đã đợi ở công viên như thường lệ. Nhưng Jessica đã không đến. Tất cả các bạn khác đều đã tới trường, ngoại trừ Jessica. Cảm giác lo lắng bùng lên khi Sarah nhận ra rằng con gái mình đã mất tích hơn 8 giờ đồng hồ. Trong tình trạng hoảng loạn, Sarah gọi 911. Một đội điều tra nhanh chóng có mặt tại hiện trường, thực hiện các thủ tục điều tra điển hình trong một vụ mất tích. Các đặc vụ bắt đầu hỏi thăm hàng xóm, nhưng phần lớn đều không thấy điều gì bất thường vì đa số họ đã đi làm hoặc còn đang ngủ vào thời điểm Jessica rời khỏi nhà. Khi thấy vài chiếc xe cảnh sát đậu kín con phố, người dân xung quanh vô cùng tò mò. Khi đó, Sarah đã cố gắng giải thích cho mọi người rằng con gái mình, cô bé 10 tuổi, đã biến mất trên đường đi học. Bầu không khí lo lắng lan rộng trong khu dân cư vốn yên bình. Các bậc phụ huynh cùng nhau cầm đuốc, lùng sục mọi ngóc ngách để tìm kiếm bất kỳ dấu vết nào. Đặc biệt là những khu rừng nhỏ quanh khu vực được tìm kiếm kỹ lưỡng. Đêm đó, khoảng 500 tình nguyện viên đã tham gia tìm kiếm Jessica. Nhưng một điều tra viên cho biết kết quả có thể không khả quan vì thời gian mất tích đã lên đến 8 giờ, khiến khả năng di chuyển của Jessica và phạm vi tìm kiếm rộng hơn rất nhiều. Sau cuộc tìm kiếm ban đầu, cảnh báo Amber, cảnh báo an ninh công cộng ứng phó khẩn cấp qua đường phương tiện phát thanh, truyền hình về bắt cóc trẻ em tại Hoa Kỳ được kích hoạt. Gương mặt của Jessica Ridgway xuất hiện trên khắp các kênh truyền hình. Cả nước biết tin cô bé 10 tuổi đã mất tích. Cùng lúc đó, một tình nguyện viên phát hiện ra cặp sách và chai nước của Jessica bị vứt bên đường, giữa nhà cô bé và công viên nơi cô thường hẹn gặp bạn bè, như thể cô đã bị bắt cóc bất ngờ. Sau đó, Sarah được đưa vào diện thẩm vấn và cuộc trò chuyện nhanh chóng chuyển hướng sang người cha của Jessica là Jimmy Bryan, đang sống tại thành phố Independence, tiểu bang Missouri. Cách đó khoảng 9 giờ lái xe. Sarah giải thích rằng cô và Jimmy chia tay trong hòa bình. Jimmy muốn gặp con gái nhiều hơn, nhưng khoảng cách khiến anh chỉ có thể gặp Jessica 1 hoặc 2 lần mỗi tháng. Sarah khẳng định rằng cô luôn tạo điều kiện để Jessica gặp cha mình bất cứ khi nào có thể, và cô không hề phản đối những chuyến thăm ngoài lịch trình. Theo suy đoán của đội điều tra, giả thuyết về việc cha Jessica là người bắt cóc dường như không hợp lý. Nếu Jimmy muốn bắt cóc con gái, anh chỉ cần đưa cô bé lên xe mà không cần vứt ba lô và chai nước bên đường như vậy. Tuy nhiên,
Để chắc chắn, cảnh sát vẫn tiếp tục điều tra theo hướng này. Đêm ấy, khu phố chìm trong lo lắng, chờ tin tức từ những người tham gia tìm kiếm Jessica. Trong những giờ đầu, cảnh sát ưu tiên theo dấu vết của người thân Jessica và đã yêu cầu FBI tới nhà của Chiamir vào ngày hôm sau để thẩm vấn anh và khám xét nhà. Chiamir, người phải trả 267 USD tiền cấp dưỡng hàng tháng kể từ khi ly thân với Sarah, từng bị kết án bạo hành gia đình. Dù bị thẩm vấn gắt gao, Chiamir kiên quyết phủ nhận mọi liên quan. Anh ta khóc lóc, run rẩy và khẳng định không biết chuyện gì đã xảy ra với con gái mình. Cuộc khám xét nhà người cha ở Missouri không mang lại kết quả gì, và các nhân chứng, bao gồm cả gia đình anh, đều xác nhận rằng vào ngày Jessica mất tích, Chiamir không hề rời khỏi nơi ở. Sau đó, Chiamir được xác minh là có mặt tại nhà và đã được trả tự do. Ngay lập tức, anh lên đường đến Westminster để sát cánh cùng Sarah, đối diện những lời buộc tội ngày càng nặng nề. Thời điểm đó là năm 2012. Internet đã phát triển mạnh mẽ và những lời đồn đoán lan truyền cực kỳ nhanh chóng. Dần dần, Sarah trở nên bị cô lập, bị công chúng chỉ trích vì không nghe thấy chuông điện thoại chỉ 1 giờ sau khi cô bắt đầu ngủ trưa. Thêm vào đó, tại sao cô không đích thân đưa con gái đến trường vào buổi sáng hôm ấy? Áp lực từ dư luận dồn nén khiến họ phải xuất hiện trên truyền hình Mỹ 4 ngày sau khi Jessica mất tích để trả lời phỏng vấn. Hãy thử đặt mình vào vị trí của Sarah và Chiamir. Bỗng nhiên họ bị nghi ngờ trong vụ mất tích của con gái mình và phải lên sóng truyền hình để minh oan. Cuộc phỏng vấn ấy vô cùng căng thẳng. Sarah nhanh chóng sụp đổ, bật khóc khi nhắc đến Jessica. Chiamir cũng không kiềm chế được cảm xúc. Đáng lý, anh phải tham gia tìm kiếm con gái cùng những tình nguyện viên, nhưng lại phải ngồi đó cố gắng giải thích trong nghẹn ngào. Ngay sau cuộc phỏng vấn, một điều tra viên tên Trevor Madrazo, phát ngôn viên của đội cảnh sát Westminster, đưa ra thông báo họ tin rằng cha mẹ của Jessica không liên quan đến vụ mất tích. Họ đã hoàn toàn hợp tác trong quá trình điều tra. Cảnh sát nhận định Jessica bị bắt cóc bởi một kẻ tình nghi chưa rõ danh tính. Trong những ngày đầu tìm kiếm, hàng chục bức ảnh của Jessica được đăng tải rộng rãi trên báo chí và các công viên lân cận cũng được lục soát từng ngóc ngách. May mắn là vào thời điểm này trong năm, khu vực không có nhiều cây cối rậm rạp, thuận lợi cho công tác tìm kiếm. Vụ án Jessica Ridgway trở thành tâm điểm chú ý trên toàn quốc. Mọi người không ngừng bàn tán, mỗi người đều có một giả thuyết riêng. Có người nói đó là một vụ bỏ trốn, một vụ bắt cóc, thậm chí là một vụ án mạng. Việc cô bé mất tích khiến dư luận xôn xao với đủ loại suy đoán. Đáng buồn thay, vào khoảng 6 giờ chiều ngày 10 tháng 10 năm 2012, đài ABC đã ngừng chương trình bất ngờ để thông báo về việc phát hiện một thi thể tại công viên Patrice, cách nhà Jessica khoảng 5 km. Các phóng viên cho biết khả năng cao đây chính là Jessica, nhưng cần vài ngày để xác nhận vì cơ thể đã bị phân mảnh nghiêm trọng. Đến ngày 12 tháng 10 năm 2012, xác nhận chính thức được đưa ra. Thi thể được tìm thấy chính là của Jessica Ridgway, cô bé mới chỉ 10 tuổi. Tin tức này nhanh chóng gây chấn động và mang đến nỗi bất an bao trùm cả buổi họp báo của cảnh sát. Điều kinh hoàng hơn cả là ở công viên Patrice, người ta không tìm thấy một thi thể hoàn chỉnh mà chỉ là một phần thân trống rỗng, không nội tạng, không tay chân, không đầu. Điều này có nghĩa là kẻ gây án vẫn còn giữ những phần cơ thể của Jessica. Sự bàng hoàng và phẫn nộ của dư luận dâng trào. Cuộc truy lùng càng trở nên cấp bách khi FBI tham gia và đặc vụ liên tục xuất hiện trên truyền hình, kêu gọi người dân Westminster cung cấp thông tin. Nếu ai đó nhận thấy người quen có biểu hiện khác thường hay nghe thấy những âm thanh lạ vào đêm Jessica mất tích, họ được khuyến khích gọi đến đường dây nóng. Theo suy luận của đội điều tra, để phân mảnh cơ thể, hung thủ cần dùng vật sắc và cứng, đồng thời phải tốn thời gian dọn dẹp hiện trường. Sau đó, văn phòng điều tra nhận được đến hơn 1.500 cuộc gọi khiến 500 ngôi nhà bị khám xét, hơn 1.000 phương tiện được kiểm tra. Thế nhưng, vẫn không có manh mối nào khả quan. Cuộc điều tra tiếp tục kéo dài và nỗi hoang mang bao trùm khắp thành phố, khiến cuộc sống người dân đảo lộn. Sau vụ việc của Jessica, không ai dám để con mình đi bộ đến trường một mình nữa. Không ai có thể biết kẻ tấn công Jessica sẽ làm gì những đứa trẻ khác nếu hắn vẫn còn lẩn khuất đâu đó quanh đây. Các cuộc điều tra các vụ tấn công và bắt cóc trong khu vực gần thời gian đó cũng cho thấy có một số vụ đã xảy ra trong vài tháng trước khi Jessica bị hại. Vào ngày 9 tháng 9 năm 2012,
một người đàn ông đã tiếp cận một đứa trẻ gần công viên Quaker Acres ở Avada, cách nơi Jessica mất tích chỉ 16 phút lái xe. Kẻ này được cho là đã dụ dỗ đứa trẻ bằng cách tặng kẹo, dù giới tính và độ tuổi của em chưa được tiết lộ. Ngày 13 tháng 9, một tình huống tương tự lại xảy ra khi một người lạ đến gần hai đứa trẻ và cũng đưa kẹo cho chúng. Cảm nhận được sự nguy hiểm, bọn trẻ lập tức bỏ chạy. Sau đó, cảnh sát đã phác thảo chân dung nghi phạm và phân phát đến các trường học địa phương. Một chi tiết quan trọng khác đã xuất hiện vào ngày 20 tháng 10 năm 2012. 15 ngày sau khi Jessica bị tấn công, cảnh sát Westminster bất ngờ có một manh mối lớn khi tìm thấy một cây thánh giá nhỏ bằng gỗ dài khoảng 3cm gần hiện trường. Đó có thể là vật thuộc về hung thủ. Jessica được phát hiện ở một khu vực khá hẻo lánh, ít người lui tới. Điều này thu hẹp số người có thể đã vô tình đánh rơi vật đó. Nhận định ban đầu, không phải ai cũng đeo loại thánh giá này trên cổ, nên cảnh sát Westminster đã cho công bố hình ảnh cây thánh giá từ nhiều góc độ với hy vọng ai đó có thể nhận ra nó. Phát ngôn viên của đội cảnh sát cho biết họ đang tìm kiếm những người sở hữu hoặc từng sở hữu cây thánh giá này, có thể mới mua gần đây hoặc có mối liên hệ với tôn giáo. Áp lực càng gia tăng khi các vụ bắt cóc vẫn liên tiếp diễn ra, và cảnh sát tin rằng hung thủ sẽ càng trở nên liều lĩnh và tự tin hơn nếu không bị sa lưới sớm. Những lo ngại này đã thực sự xảy ra. Vào khoảng ngày 20 tháng 10 năm 2012, một phụ nữ tên Kettner Lake, 22 tuổi, đã hoảng hốt chạy đến đồn cảnh sát Westminster báo cáo rằng khi cô đang chạy bộ cách nhà Jessica Ridgway chỉ 800 mét, thì bị một người đàn ông bất ngờ tấn công từ phía sau và dùng một tấm vải tẩm chất gây mê áp lên mặt cô. Nhưng rất may mắn, Kettner đã thoát khỏi kẻ tấn công mình kịp thời. Tuy nhiên, không ai quanh khu vực chú ý thấy điều gì khả nghi. Cô mô tả kẻ tấn công khoảng từ 18 đến 30 tuổi, cao khoảng hơn 1m7, dáng người trung bình và có mái tóc nâu. Tuy nhiên, mô tả này khá mơ hồ, không đặc biệt và có vẻ chẳng giúp ích gì nhiều. Nhưng cây thánh giá gỗ được phát hiện gần hiện trường vụ án đã thay đổi mọi thứ chỉ 48 giờ sau đó. Các nhà điều tra nhận được cuộc gọi từ một người phụ nữ tự xưng là Mandy Sick, mẹ của một thiếu niên 17 tuổi tên là Austin Sick. Mandy cho biết con trai mình từng đeo một cây thánh giá rất giống cây được tìm thấy, nhưng thời gian gần đây cậu ta đã làm mất nó hoặc không thể tìm thấy nữa. Không những thế, bất ngờ hơn cả, với giọng nói run run, Mandy kể rằng chính cậu con trai của bà đã thú nhận với bà về việc đã tấn công Jessica và thậm chí nói rằng vẫn còn giấu một số phần thi thể của nạn nhân trong nhà. Ngay lập tức sau đó, Austin Sick bị cảnh sát bắt giữ tại nhà vào ngày 23 tháng 10 năm 2012. Trong quá trình bị giam giữ, cậu ta hoàn toàn hợp tác, dường như không hiểu hết mức độ nghiêm trọng của những gì đã xảy ra. Trước khi bắt đầu thẩm vấn, các điều tra viên vẫn cố gắng tìm hiểu thêm về nghi phạm trẻ tuổi này. Austin Sick, 17 tuổi, thực sự có khả năng gây ra tội ác kinh hoàng như vậy sao? Bắt cóc và tàn ác hơn phân chia thi thể của một bé gái. Cậu ta đã làm điều đó ở đâu và làm như thế nào? Và phần cơ thể còn lại của Jessica ở đâu? Theo hồ sơ, Austin là một cậu học sinh giỏi, chăm chỉ, từng đạt điểm cao và thậm chí còn đứng thứ 2 trong một cuộc thi phân tích hiện trường vụ án diễn ra vào tháng 3 năm 2012. Cậu ta được miêu tả là trầm tính, nhút nhát và có phần cô lập. Chưa từng có vấn đề gì về đạo đức hay là hành vi không chuẩn mực. Mục tiêu tương lai của Austin là làm việc tại nhà tang lễ. Bởi vì với tính cách hướng nội của mình, cậu ta thích làm việc với những người không thể nói chuyện. Tin tức về vụ bắt giữ Austin nhanh chóng lan rộng. Các nhà báo từ khắp nơi đổ xô đến nhà Austin. Ai cũng muốn nhìn thấy ngôi nhà của một thiếu niên bị tình nghi phạm tội ác rợn người, tước đoạt sinh mạng của một đứa trẻ vô tội, không có khả năng tự vệ. Hàng xóm và bạn bè của Austin đều vô cùng bàng hoàng khi biết tin cậu ta bị bắt. Điều khiến vụ án thêm nặng nề là đoạn video cho thấy Austin đeo cây thánh giá, vật chứng được tìm thấy gần hiện trường vụ án. Nhưng câu hỏi vẫn chưa được giải đáp là vì sao Jessica lại phải chịu một kết cục bi thảm như vậy khi còn quá nhỏ. Đáng chú ý, Austin chưa chính thức thú nhận bất cứ điều gì với cảnh sát. May mắn thay, toàn bộ quá trình thẩm vấn đều được quay lại. Cuối cùng, trong đoạn video, Austin lạnh lùng thú nhận hành vi tấn công Jessica Ridgway mà không hề có một chút biểu hiện cảm xúc, với một lời giải thích ngắn gọn: cô bé đã đến nhầm chỗ, nhầm thời điểm.
Đây là lời giải thích duy nhất mà gia đình và bạn bè Jessica buộc phải chấp nhận, sai chỗ, sai thời điểm. Sau khi thú nhận, Austin bị đưa vào trại giam, một nơi yên tĩnh và có vẻ chưa hoàn toàn khiến cậu ta nhận thức được những gì mình đã gây ra. Trong khi đó, cảnh sát đã thu giữ chiếc xe của Austin đi để điều tra, và nhà mẹ của Austin cũng bị lục soát. Tại đây, các nhà điều tra đã phát hiện ra một cảnh tượng kinh hoàng. Đầu tiên, chó nghiệp vụ dẫn các nhà điều tra đến một nhà kho phía sau nhà, nhưng bên trong trống rỗng. Sau đó, những chú chó hướng đến một cái cửa sập dẫn xuống không gian hẹp dưới nền nhà. Khi mở ra, các điều tra viên bị choáng ngợp bởi mùi hôi thối. Trước mắt họ là những túi rác với các nhãn ghi chú, đầu, chân, tay. Các chuyên gia khám nghiệm pháp y được triệu tập, và trong các túi rác đó, phần còn lại của Jessica đã được phát hiện, bao gồm tất cả các chi và đầu của cô bé. Qua phân tích, người ta còn phát hiện bồn tắm gia đình như một lò mổ đã được vệ sinh kỹ lưỡng, nơi Austin đã phân chia Jessica trong thời gian mẹ cậu ta vắng nhà. Buổi sáng định mệnh đó, Austin đã ra ngoài săn mồi vì biết rằng nhà mình sẽ không có ai ở nhà trong suốt cả ngày. Austin biết chắc rằng sẽ không có ai làm phiền mình trong lúc ra tay. Nội tạng của Jessica sẽ không bao giờ được tìm thấy vì Austin khai rằng đã xả chúng xuống bồn cầu. Chi tiết tàn khốc về những gì đã xảy ra với Jessica và diễn biến cụ thể của vụ án dần được làm sáng tỏ trong phiên tòa xét xử tên sát nhân trẻ tuổi. Nhưng điều đáng quan tâm hơn là Austin thực sự là ai? Một thanh niên 17 tuổi, liệu có thể có khả năng gây ra một tội ác kinh hoàng đến vậy không? Trước đó, liệu cậu ta đã từng có biểu hiện nào bất thường hay không? Theo lời bạn bè, Austin được coi là người khá lập dị và cô độc. Và ở nhà, cậu ta đôi khi có những hành vi lạ lùng khi ở một mình. Austin Sheik, sinh ngày 17 tháng 1 năm 1995, là con trai của Mandy và Robert Sheik. Cha mẹ cậu sớm ly hôn và Mandy đã đưa Austin đến Westminster, Colorado. Austin từng học tại trường tiểu học Wood, gần Westminster. Khi còn nhỏ, cậu ta được chẩn đoán mắc chứng rối loạn học tập, sau đó được xác định là chứng rối loạn thiếu tập trung, tăng động giảm chú ý. Tuy nhiên, đây không phải là vấn đề lớn. Điều đáng ngại là từ năm 13 tuổi, mẹ cậu phát hiện Austin đã bí mật xem phim người lớn, và không chỉ là phim dành cho người trưởng thành mà còn có nội dung liên quan đến trẻ em. Mandy đã cố giải thích với Austin rằng việc xem những bộ phim như vậy ở độ tuổi của cậu ta là không bình thường và không được phép. Nhưng trên hết, những video này là bất hợp pháp, chỉ dành cho những kẻ biến thái. Sau lần phát hiện đó, Mandy thường xuyên kiểm tra những gì Austin tải về máy tính và nhận thấy theo thời gian, sở thích xem phim của cậu ta ngày càng bạo lực hơn. Austin được đưa đi khám tâm lý và được chẩn đoán mắc chứng rối loạn lo âu, với cảm giác hoảng sợ thường xuyên vì những điều cậu ta coi là mối đe dọa. Dù được chẩn đoán và điều trị, tình trạng của Austin vẫn không cải thiện nhiều. Cậu ta thường trốn tránh mọi người, càng đắm chìm vào thế giới phim ảnh đen tối của mình. Thậm chí, Austin cho rằng việc điều trị chỉ làm tăng thêm sự nghiện ngập của bản thân mà thôi. Dù vậy, cậu ta vẫn giữ được thành tích học tập tốt và từng có bạn gái. Vào thời điểm Jessica bị tấn công, Austin vẫn duy trì mối quan hệ này. Theo lời Mandy, mỗi tuần Austin dành một đêm ở nhà bạn gái và 3 đêm ở nhà riêng. Mẹ cậu ta không biết con trai mình làm gì vào những đêm còn lại và cho rằng công việc bận rộn khiến bà không thể quản lý cậu ta. Mandy cũng kể rằng khi Austin bắt đầu học về điều tra hiện trường, cậu ta thường chia sẻ với bà như một cách gắn kết. Nhưng bà chỉ nghĩ đó là bài tập ở trường. Tuy nhiên, câu hỏi khiến mọi người trăn trở nhất vẫn là Austin đã làm gì trong 3 đêm vắng mặt đó. Không ai biết chính xác Austin đã làm gì trong những đêm bí ẩn ấy, nhưng có thể suy đoán rằng cậu ta đã đắm mình vào những ý tưởng đen tối, theo dõi người khác hoặc lang thang trong bóng đêm. Có lẽ Austin đã bị bóng ma đen tối thôi thúc từ bên trong, chi phối quá mạnh mẽ, dẫn đến hành động khủng khiếp vào ngày 5 tháng 10 năm 2012, khi cậu ta cướp đi mạng sống của Jessica. Sau khi bị bắt, Austin được chuyển đến trung tâm giam giữ trẻ vị thành niên và bị biệt giam vì chính quyền lo ngại điều gì đó có thể xảy ra với hung thủ. Trong tù, quy tắc danh dự khắc nghiệt thường tồn tại, và tù nhân không khoan dung với tội phạm có hành vi đối với trẻ em, khiến người ta phải đặc biệt thận trọng trong việc giam giữ Austin. Trong thời gian bị giam giữ chờ xét xử,
Austin thú nhận mình chính là kẻ tấn công Kettner Lake trong một công viên. Đúng như các nhà điều tra dự đoán, cậu ta từng sẵn sàng lặp lại hành vi tàn ác này. Austin cũng khai rằng cây thánh giá được tìm thấy gần hiện trường là do cậu ta cố tình đặt ở đó để khiến mọi người tin rằng kẻ tấn công Jessica là một kẻ cuồng tín. Tuy nhiên, việc làm này không mấy thông minh, nhất là khi đoạn video quay lại cảnh cậu ta mang theo cây thánh giá gỗ đó mà không hề giấu giếm, và đã có hàng chục người nhìn thấy cậu ta sở hữu nó. Các phân tích pháp y với Jessica trước phiên tòa cho thấy cô bé bị cưỡng ép rồi bị nắm cổ đến nghẹt thở. Động cơ của vụ án chủ yếu là do ham muốn của Austin. Nhưng điều đáng sợ hơn cả là cách thức cậu ta trói buộc Jessica rất giống với những bài học cậu ta đã thử nghiệm khi ở trong tù. Austin dường như chỉ đang kiểm tra sức mạnh của mình để đảm bảo rằng nạn nhân không thể thoát thân. Trong phiên tòa diễn ra vào tháng 11 năm 2013, Austin và các luật sư bào chữa cố tìm cách thoát tội bằng lý lẽ kỳ quặc, đổ lỗi cho những tổn thương trong thời gian mang thai của người mẹ Mandy. Luật sư bào chữa lập luận rằng khi mang thai Austin 3 tháng, Mandy đã từng bị ngã. Sau đó trong 3 tháng cuối thai kỳ, cô hít phải khói sơn và gặp khó khăn trong quá trình sinh nở. Những điều này, theo lý luận của họ, có thể đã ảnh hưởng đến hành vi và não bộ của Austin. Tuy nhiên, lập luận này không thuyết phục được bồi thẩm đoàn và dư luận. Cuối cùng, Austin quyết định nhận tội để tránh thêm rắc rối. Bị đưa ra xét xử như một người trưởng thành, Austin phải đối diện với bản án tối đa. Thẩm phán Stephen Mercier nhận định rằng tội ác của Austin quá man rợ và có chủ ý. Vì vậy không thể để cậu ta ra tù sau thời gian ngắn thụ án. Ở độ tuổi đó, nếu cậu ta có khả năng gây ra án mạng, phân chia cơ thể và lấy nội tạng một nạn nhân vô tội, thì ở tuổi trưởng thành cậu ta còn có thể nguy hiểm đến mức nào? Trong suốt phiên tòa, các luật sư đưa ra những tình tiết khủng khiếp về vụ án, từ việc các mảnh cơ thể của nạn nhân được bọc kín đến chiếc cưa được dùng trong phòng tắm. Nhưng Austin không hề tỏ ra vẻ hối lỗi. Chỉ đến khi hình ảnh và video về Jessica Ridgway được trình chiếu trên màn hình lớn, Austin mới tỏ ra xúc động, lau nước mắt bằng khăn giấy. Đó là lần duy nhất cậu ta bộc lộ cảm xúc. Khi gia đình Jessica phát biểu, họ nhấn mạnh rằng sau phiên tòa, không ai sẽ nhớ đến tên Austin, bởi tất cả những gì họ muốn là đảm bảo rằng cái tên Jessica Ridgway sẽ được tưởng nhớ, còn tên của Austin Sigg sẽ chìm vào quên lãng. Ngày 19 tháng 11 năm 2013, Austin Sigg nhận bản án. Cậu ta bị kết tội gây án mạng, bắt cóc, tấn công và nhiều tội danh bạo lực khác. Thẩm phán Stephen Mercier trước khi đưa ra lời tuyên án tù chung thân không có khả năng ân xá, còn gọi Austin là một con quái vật. Austin sẽ không bao giờ được tự do, mà phải sống cả đời trong một nhà tù lạnh lẽo và hối cải vì tội ác của mình. Các tù nhân khác đều căm phẫn cậu ta, và mỗi lần di chuyển giữa các nhà giam, Austin đều phải được bảo vệ nghiêm ngặt để tránh bị tấn công. Sau phiên tòa, trên khắp đất nước, người dân dành sự tưởng nhớ cho Jessica. Công viên nơi cô bé thường gặp bạn bè trước khi đến trường được đổi tên theo tên cô, và đài tưởng niệm được xây dựng để mọi người đến tưởng nhớ. Còn tên Austin Sigg giờ đây chìm vào lãng quên, mục rửa trong nhà tù Mỹ. 6. Vụ án Abigail Hernandez thoát thân khỏi kẻ bệnh hoạn nhờ ngoan ngoãn. Tháng 10 năm 2013, Abigail Hernandez, một nữ sinh trung học, đã trở thành nạn nhân của một vụ bắt cóc gây chấn động dư luận. Trên đường đi bộ về nhà, cô bé đã không may trở thành mục tiêu của một kẻ bắt cóc có chủ đích. Kẻ này đã sử dụng thủ đoạn dụ dỗ để đưa Abigail lên xe, sau đó sử dụng vũ lực để khống chế và giam giữ cô bé. Trong suốt 9 tháng tiếp theo, Abigail bị giam cầm trong điều kiện vô cùng khắc nghiệt. Đầu tiên là tại một căn nhà di động, sau đó bị chuyển đến một container biệt lập, thiếu ánh sáng và không gian sống tối thiểu. Cô bé đã phải chịu đựng sự tra tấn cả về thể xác lẫn tinh thần, sống trong nỗi sợ hãi và tuyệt vọng tột cùng. Chuyện gì đã xảy ra? Câu chuyện xảy ra ở North Conway, một thị trấn nhỏ với hơn 2.000 dân thuộc bang New Hampshire, Hoa Kỳ. Abigail Hernandez sinh ngày 12 tháng 10 năm 1998, là một học sinh trung học lớn lên trong một gia đình thiếu tình yêu thương. Cô sống với mẹ, bà Genia, từ khi mà cha mẹ ly hôn. Vào thời điểm xảy ra vụ việc, cha của cô, ông Ruben,
luôn cố gắng gặp con gái mình thường xuyên hơn. Thế nhưng, cô bé không thích vì cha mẹ cô ly hôn do bạo lực gia đình. Tuy nhiên, ông Ruben luôn nói rằng cáo buộc này là hoàn toàn sai sự thật. Ông ta muốn có quyền nuôi con gái cho đến khi cô bé đến tuổi trưởng thành. Ông muốn được gặp con gái một cách hợp pháp. Abigail được biết đến là một cô gái năng động, hướng ngoại, thích lướt internet và thỉnh thoảng đi dự những buổi tiệc ngủ cùng bạn bè. Cô cũng có một bạn trai tên Jimmy học cùng trường với cô. Giống như nhiều cô gái tuổi teen khác, Abigail cũng quan tâm đến thời trang. Cô thích mua quần áo mới. Ngày hôm đó, cô có thể đã khoe với bạn bè về đôi giày mới của mình. Một đôi giày tưởng như rất đơn giản và bình thường, nhưng cũng là một nguyên nhân dẫn tới việc Abigail bị gặp nạn sau này. Vào ngày 9 tháng 10 năm 2013, khi Abigail Hernandez đang trên đường về nhà sau khi tan trường, đôi chân bị phồng rộp đau đớn khi đi đôi giày mới đã khiến cô quyết định sẽ đi nhờ xe. North Conway, nơi cô bé sinh sống, là một thị trấn rất yên bình. Chắc hẳn, tất cả mọi người, bao gồm cả Abigail, đều nghĩ rằng sẽ không có chuyện gì xấu xảy ra với mình. Thế nhưng, vẫn có những thứ không ngờ tới. Đôi khi, nơi an toàn nhất lại là nơi nguy hiểm nhất. Sau vài phút, Abigail giơ ngón tay cái lên. Một chiếc xe dừng lại. Người đàn ông bên trong trông có vẻ thân thiện, khiến cho Abigail không nghi ngờ gì. Abigail đã thoải mái lên xe và bắt đầu trò chuyện với người đàn ông lạ mặt. Sau khi đi được một đoạn, người này có vẻ căng thẳng. Hắn nhìn trái nhìn phải và dừng xe ở một nơi vắng vẻ, rồi bất ngờ rút ra một khẩu súng. Mọi thứ diễn ra vô cùng nhanh chóng. Hắn ta chĩa vũ khí vào Abigail, bắt cô im lặng, không được hét lên, không được nhìn vào mắt hắn ta. Nếu cô nhìn thấy mặt hắn ta quá rõ, hắn sẽ buộc phải ra tay với cô. Abigail không biết phải làm gì, rối rít xin lỗi nếu cô đã nói điều gì không phải. Thậm chí, Abigail còn nói lời cảm ơn người đàn ông vì đã cho cô đi nhờ. Người đàn ông lạ sau đó lấy ra một chiếc còng tay, bắt Abigail phải tự còng tay mình lại dưới sự đe dọa của khẩu súng. Để cô không thể nhớ mặt mình, hắn trùm một chiếc khăn lên đầu cô. Abigail không thể nhìn thấy gì nữa. Và đây cũng chính là khởi đầu cho một cơn ác mộng kéo dài nhiều tháng trời. Vào khoảng 7 giờ tối cùng ngày, khi không thấy bóng dáng của con gái, bà Zenia Hernandez, mẹ của Abigail, bắt đầu lo lắng. Thông thường, con gái bà luôn về nhà đúng giờ sau khi tan học. Bà Zenia liên lạc với trường để hỏi xem con gái mình có bị giữ lại không. Nhưng nhà trường nói rằng không có thông tin gì về Abigail. Bà cũng liên lạc với bạn bè của Abigail và tất cả đều khẳng định rằng Abigail đã rời trường như mọi ngày và đi bộ về nhà. Họ cũng nói với mẹ Abigail rằng cô ấy không đề cập đến việc bỏ đi, không có chuyện buồn tình cảm, cũng không có cuộc hẹn gặp bí mật nào. Ngay lập tức, bà Zenia đã báo cho cảnh sát rằng con gái mình đã mất tích. Và trong vụ án này, giả thuyết về việc bỏ nhà đi nhanh chóng bị loại bỏ. Abigail là một cô gái ngoan ngoãn, có thành tích học tập tốt. Đặc biệt, bạn bè thân thiết của cô khẳng định cô không hề có ý định hay sự bất thường nào để phải bỏ nhà đi cả. Cuộc tìm kiếm nhanh chóng bắt đầu, nhưng vụ án này là cơn ác mộng của các nhà điều tra. Họ đang ở một nơi hẻo lánh. Abigail đã đi trên một con đường rất vắng vẻ, không có camera giám sát nào. Không ai nhìn thấy gì, và trong những giờ đầu tiên sau khi cô mất tích, không có nhân chứng nào xuất hiện. Hình ảnh duy nhất họ có được về cô ấy là bộ quần áo cô mặc khi mất tích và hình ảnh cô ấy rời trường học. Thêm vào đó, không thể xác định được vị trí của chiếc điện thoại Abigail vì kẻ bắt cóc đã phá hủy nó trong xe trước khi ném ra ngoài. Trong khi đó, tại nơi Abigail bị bắt cóc, cô ấy vẫn đang bị trùm kín đầu và không thể nhìn thấy gì. Chỉ có thể nghe thấy kẻ bắt giữ đang đe dọa. Để phá vỡ tâm lý của cô gái, kẻ bắt cóc quyết định nhốt cô vào trong một căn nhà di động. Hắn đặt cô lên giường và trói cô lại. Thông thường, đối với hành vi này, động cơ của kẻ bắt cóc không gì khác, chính là ham muốn thưởng thức cô. Abigail chợt hiểu và biết rằng nếu muốn có cơ hội thoát ra ngoài,
cô sẽ phải thao túng kẻ bắt cóc mình. Trước mặt cô, người đàn ông đeo mặt nạ đen để che đi khuôn mặt. Hắn hứa sẽ không làm tổn thương cô nếu cô không la hét và yêu cầu cô một điều. Đó là hãy thay đổi cách xưng hô và gọi anh ta là chủ nhân. Abigail đã đồng ý và nói rằng trông anh ta có vẻ không phải là người xấu, hoặc ai cũng từng mắc sai lầm, nên nếu anh ta để cô ấy đi thì cô sẽ không nói cho ai biết. Nhưng ngay sau đó, Abigail đã nhận được một mũi chích laser trong cơn thịnh nộ. Hắn ta đã trích điện cô hết lần này đến lần khác, đến mức Abigail thậm chí không thể hét lên. Mặt khác, đội tìm kiếm Abigail lúc này vẫn hoạt động không ngừng nghỉ. Trong khi các nhà điều tra của North Conway không tìm thấy điều gì liên quan đến sự mất tích của cô gái, FBI đã được gọi tới. Đội FBI ngay lập tức cử các chuyên gia phụ trách vụ án cung cấp các bản phác thảo về một nghi phạm tiềm năng. Sau đó, bức chân dung này được truyền đi khắp nơi. Các đài truyền hình địa phương bắt đầu bàn tán rầm rộ về sự mất tích của Abigail. Thế nhưng, vẫn không có ai đứng ra trình báo hay cung cấp bất cứ thông tin nào hữu ích. Vì vậy, các tình nguyện viên bắt đầu tham gia tìm kiếm và dán các áp phích thông báo mất tích trên khắp tiểu bang. Ngày 12 tháng 10, trong ngày sinh nhật lần thứ 15 của mình, Abigail bị nhốt trong căn phòng với giường cùng với một người đàn ông xa lạ. Thi thoảng, hắn ta sẽ lại gần và hành hạ cô. Vào ngày 22 tháng 10, kẻ bắt cóc yêu cầu Abigail viết một bức thư để làm chậm quá trình tìm kiếm. Lý do là vì mẹ cô vẫn tiếp tục gây sức ép, xuất hiện trên các phương tiện truyền thông và kêu gọi giúp đỡ. Nội dung bức thư Abigail cho biết rằng cô đã xem tin tức và biết mình đang làm cho mẹ lo lắng. Nhưng mẹ hãy yên tâm vì cô vẫn an toàn và khỏe mạnh. Tuy nhiên, cô không thể tiết lộ bản thân mình đang ở đâu và hy vọng mẹ cô sẽ mạnh mẽ. Đặc biệt là trên bức thư ấy, Abigail đã cố gắng dùng nắp bút và móng tay cào lên giấy để viết những từ như giúp đỡ, mũ bóng chảy, mắt xanh như một tín hiệu cầu cứu. Người đàn ông sau đó lấy bức thư và đi đến bưu điện. Nhưng trên đường đi, hắn quyết định dừng xe lại để đọc và xem Abigail đã viết gì. Dưới ánh sáng ban ngày, hắn phát hiện ra những từ được khắc trên thư bằng nắp bút và móng tay của cô là những lời cầu cứu và miêu tả ngắn gọn về hắn. Khi hắn quay trở về, Abigail đã bị tra tấn thậm tệ hơn bao giờ hết, thậm chí là trích điện rất nhiều lần. Cô cầu xin sự tha thứ, van xin hắn để cô viết lại một bức thư khác và cô sẽ không để lại bất kỳ dấu hiệu nào nữa. Sau đó, bà Genia Hernandez, mẹ của Abigail, nhận được bức thư này vào ngày 6 tháng 11 và ngay lập tức nhận ra nét chữ đúng là con gái mình đã viết. Nhưng không phải là lời lẽ của Abigail. Bức thư hoàn toàn không có nội dung gì cụ thể. Abigail không giải thích tại sao cô bỏ đi. Cô chỉ nói rằng cô mơ được về nhà. Điều đó rất mơ hồ. Tuy nhiên, khi bà Genia nói rằng bức thư có vẻ kỳ lạ và có thể Abigail đã viết bức thư trong sự ép buộc, thì đa số các tình nguyện viên lại quay lưng với bà, nói rằng nếu cô bé có thể viết thư và gửi đi thì có nghĩa là cô ấy vẫn sống. Cô ấy ổn và có lẽ đã bỏ trốn đến nhà một chàng trai nào đó để hẹn hò vui vẻ. Thậm chí, một số tình nguyện viên quá khích còn yêu cầu bà Genia hoàn trả chi phí mà họ đã bỏ ra để tìm kiếm Abigail. Họ đã đi nhiều nơi, phải trả tiền xăng và ăn uống tốn kém nhiều chi phí, nên nếu là do Abigail bỏ trốn đến nhà một chàng trai, họ muốn mẹ cô phải hoàn trả các khoản tiền này. May mắn thay, FBI đã can thiệp để làm dịu tình hình, nói rằng đúng là Abigail đã viết bức thư, nhưng điều đó chỉ có nghĩa là cô ấy còn sống, không có gì hơn. Bà Genia đã đáp lại bức thư này trên các phương tiện truyền thông rằng rất mong muốn cô con gái nhỏ sớm an toàn trở về bên mình. Thậm chí, để tiếp tục tìm kiếm con gái, bà Genia và ông Ruben đã tìm cách công khai mâu thuẫn khi ông Ruben đăng một thông điệp yêu cầu giành quyền nuôi con gái Abigail của mình. Thế nhưng, bất chấp những lời cầu nguyện và hy vọng, Abigail vẫn tiếp tục bị trói buộc với kẻ bắt cóc
và bắt đầu quen với cuộc sống bị giam cầm của mình. Thậm chí, khi sau này đã được giải cứu, Abigail chưa bao giờ công khai nói về việc cô đã giành được lòng tin của kẻ bắt cóc như thế nào và sau đó biết được tên hắn. Tất cả những gì cô nói với giới truyền thông khi được hỏi là: cách để tôi giành được lòng tin của hắn, tôi đoán là tôi chỉ đơn giản chấp nhận mọi thứ hắn muốn làm. Sau 3 tháng sống trong căn nhà di động, một hôm, Abigail bỗng thấy mình bị đội một chiếc mũ bảo hiểm xe máy mà không hiểu tại sao. Người đàn ông sau đó giải thích rằng: chúng ta sẽ ra ngoài. Tôi không muốn ai nhìn thấy khuôn mặt của em. Vì thế em phải đội chiếc mũ này. Nếu không, tôi sẽ buộc phải ra tay với em. Đừng gây ra tiếng động. Sau một khoảng thời gian dài ở trong căn nhà địa ngục với cửa sổ đóng kín đó, Abigail cuối cùng cũng được ra ngoài, hít thở không khí trong lành. Tuy nhiên, buổi đi dạo không kéo dài, vì kẻ bắt cóc chỉ di chuyển cô sang một phòng giam khác. Chiếc xe container mà cô sắp bị nhốt cũng chỉ cách căn nhà di động 5 bước chân. Ngay khi bước vào container, Abigail bị một cú bắn bằng súng điện vào lưng. Một lần nữa để cho cô hiểu rằng cô không có bất kỳ quyền tự do nào ở đây. Sau khi được tháo mũ bảo hiểm xe máy, Abigail mới được thấy nơi ở mới của mình. Một chiếc xe container ẩm ướt được trang bị sơ sài với một tấm nệm tồi tàn đặt trên sàn. Xung quanh đều có sự giám sát của camera mà hắn đã cài đặt. Thậm chí, hắn còn cảnh cáo rằng nếu cô cố gắng mở cửa, toàn bộ căn phòng sẽ ngay lập tức bốc cháy và cô sẽ không có thời gian để thoát ra. Việc thay đổi này vì hắn cho rằng Abigail không thể dễ dàng trốn thoát như ở trong một ngôi nhà có nhiều cửa ra vào. Sau đó, hắn đã bớt cảnh giác hơn. Vì vậy, hắn bắt đầu trò chuyện với cô thường xuyên hơn, đồng thời thỉnh thoảng đe dọa rằng nếu cô manh động, hắn sẽ tìm đến mẹ và em gái cô để ra tay với họ. Dù vậy, Abigail vẫn phải đeo một chiếc vòng huấn luyện để kiểm soát hành vi, vì container có thể cộng hưởng âm thanh. Và nếu cô hét lên, ai đó đi ngang qua khu rừng có thể nghe thấy. Và rồi trong chiếc xe container đó, cô bé phải sử dụng thuốc ngủ, bị ép uống rượu, thậm chí cả chất kích thích để phục tùng và thỏa mãn con thú trong người Nathaniel. Ngày qua ngày, Abigail vẫn bị kẻ bắt cóc ép buộc phải phục vụ như một con búp bê, và hắn luôn đeo mặt nạ, bất kể tình huống nào. Bên trong chiếc xe container, Abigail được phép giải trí nhiều hơn. Cô có thể chơi cờ vua hoặc đọc sách. Tất nhiên vẫn dưới sự giám sát của người đàn ông đó. Hắn rất thích thú mỗi khi đi vào thị trấn, xé một tờ rơi thông báo mất tích, mang về để cho Abigail xem, và nói với cô rằng sẽ không ai tìm thấy cô, mặc dù mẹ cô đã khóc trên truyền hình hàng tháng trời. Và chính thói quen nhỏ này đã tạo nên một bầu không khí tin tưởng hơn giữa hai người. Đến mức Abigail bắt đầu đặt câu hỏi cho hắn rằng hắn là ai, hắn đến từ đâu, tại sao hắn lại làm vậy. Dần dần, kẻ đó đã mở lòng và kể rằng hắn chưa bao giờ bắt cóc ai trước Abigail, và hắn chỉ hành động theo một sự thôi thúc khi nhìn thấy cô đang vẫy xe. Vốn dĩ, hắn không có nhiều bạn bè vì mọi người đều nói hắn hung hăng, hiểm độc. Đến nỗi hồi trung học, hắn nằm trong danh sách đen những người không nên mời đến các bữa tiệc. Và sau nhiều lần trò chuyện, một ngày nọ, Abigail đã thành công tháo được mặt nạ và biết được danh tính của người đàn ông đó. Hắn ta là Nathaniel Kirby, 33 tuổi. Mặc dù Abigail giờ đã biết khuôn mặt và tên của kẻ bắt cóc, nhưng điều đó không có nghĩa là cô sẽ ngừng bị trích điện mỗi khi nói sai điều gì, hay cô sẽ không còn bị lạm dụng nữa. Nhưng như để tự an ủi lương tâm, Nathaniel cho phép Abigail sống cùng hắn vào những ngày hắn không làm việc tại nhà máy gần đó. Trong thời gian giam giữ Abigail, Nathaniel cũng dính vào một vụ xung đột. Thông tin này không rõ ràng, rất khó tìm thấy các nguồn tin về vấn đề này. Nhưng Daily Mail, một tờ báo của Anh, đã đề cập đến nó. Thực tế là Nathaniel đã cãi nhau với một cặp vợ chồng trên đường, và hắn bị phát hiện đang lảng vảng quanh nhà của cặp đôi đó. Người chồng nhìn thấy Nathaniel gần nhà mình và đã đối đầu với hắn. Hai người đàn ông đã ẩu đả với nhau.
Vào tháng 3 năm 2013, khi vụ việc được giải quyết để tránh có thêm rắc rối về sau, vũ khí của Nathaniel đã bị tịch thu. Thời điểm đó, ở một địa điểm cách nơi Abigail mất tích khoảng 30 phút lái xe, Nathaniel cũng đã bị cảnh sát nhận định là một kẻ biến thái. Hắn ta trở thành đối tượng bị giám sát sau khi bị bắt gặp đang ép một cô gái không được lên xe buýt mà phải lên xe của hắn để hắn đưa về. Nathaniel cũng đã cố gắng dụ các cô gái trẻ hút thuốc và các chất kích thích để giở trò với họ sau khi họ rơi vào trạng thái mất kiểm soát. Đầu năm 2014, hắn ta bị quản chế vì vụ ẩu đả và bị điều tra tại nơi ở. Khi một đội tuần tra đến nhà hắn, Nathaniel tỏ ra khá bình tĩnh và mang súng ra giao cho các nhân viên cảnh sát, dù thẩm phán không hề ra lệnh khám xét. Vì vậy, các nhân viên có mặt tại hiện trường đã không vào căn nhà di động và cũng không hề để tâm đến chiếc xe container, dù cho Abigail Hernandez, cô gái đang mất tích mà mọi người đã tìm kiếm hàng tháng trời, đang ở ngay trong đó. Khi Abigail nghe thấy tiếng xe cảnh sát tuần tra, cô đã quyết định tạo ra một chút tiếng động như một tín hiệu cầu cứu. Tuy nhiên, khi đó đã quá muộn. Các nhân viên cảnh sát đã rời đi. Đến mùa hè năm 2014, khi Nathaniel đã giam giữ Abigail được 8 tháng, hắn bị sa thải khỏi nhà máy địa phương. Hắn ta trở thành người thất nghiệp và như mọi người, hắn cần tiền để mua đồ ăn, trả nợ, trả tiền xe và cả mua thiết bị để kiểm soát Abigail. Hắn muốn lắp camera, mua súng điện mới hoặc đồ chơi để thỏa mãn sự biến thái của mình. Vì vậy, Nathaniel nảy ra một ý tưởng tài tình, đó là in tiền giả. Và Abigail sẽ bị ép buộc trở thành cộng sự của hắn. Nathaniel bắt đầu in tiền giả và sử dụng chúng, nhưng không phải theo kiểu liều lĩnh. Hắn ta rất cẩn trọng và chỉ sử dụng tiền giả để đi gặp gái ngành, trong đó có Lauren Monday, người mà hắn đã trả $50. Cuối tháng 7 năm 2014, Nathaniel tìm và gặp được Lauren qua mạng, rồi trả công cho cô ta bằng những tờ tiền giả. Sau khi xong việc, Lauren đến một cửa hàng tạp hóa để mua đồ ăn. Nhưng ngay lập tức, tờ tiền giả bị phát hiện. Nhân viên cửa hàng nhanh chóng gọi cảnh sát, khiến Lauren hoảng sợ. Để tránh rắc rối, cô liền cung cấp thông tin liên lạc của Nathaniel và tố cáo hắn. Cuộc gọi này đã khiến Nathaniel hoảng loạn, buộc hắn phải ra lệnh cho Abigail tiêu hủy tất cả mọi thứ. Tất cả các vật liệu dùng để in tiền giả phải được xóa bỏ. Nhưng quan trọng nhất là nếu cảnh sát đến với lệnh khám xét, mọi dấu vết liên quan đến cô gái đang bị giam giữ cũng phải bị xóa sạch. Chỉ trong vài giờ, mọi thứ Abigail từng sử dụng, từ chăn nệm đến các vật dụng khác, đều bị đốt cháy. Từ còng tay, vòng cổ giám sát đến máy quay và các đoạn phim ghi hình cũng không còn. Từng dấu vết nhỏ của Abigail tại nơi đó đều bị xóa bỏ hoàn toàn. Vào rạng sáng ngày 20 tháng 7 năm 2014, sau 9 tháng Abigail bị bắt cóc, Nathaniel nhận ra rằng để xóa bỏ triệt để nhất mọi dấu vết, không còn DNA của cô gái được tìm thấy trong nhà mình, hắn buộc phải loại bỏ cô. Vì vậy, vào giữa đêm khuya, Abigail bị đưa lên xe. Cảm nhận được sự nguy hiểm đang rình rập, Abigail biết rằng cô sắp phải đối mặt với một điều gì đó rất khủng khiếp ngay tại đây. Giữa không gian tĩnh lặng, cô van xin Nathaniel, hứa rằng nếu hắn thả cô ra, cô sẽ giữ im lặng về những gì đã xảy ra. Tuy nhiên, Nathaniel dường như không nghe thấy lời cầu xin. Hắn chỉ dừng xe lại tại chính nơi đã bắt cóc Abigail 9 tháng trước. Trong lúc tuyệt vọng, Abigail tiếp tục cầu xin hắn hãy để thi thể cô ở một nơi dễ tìm, để gia đình có thể tổ chức tang lễ và xây cho cô một ngôi mộ để cầu nguyện. Sau đó, Abigail bước ra khỏi xe, tin rằng Nathaniel sẽ kết thúc mọi chuyện ngay trên con đường vắng vẻ này. Nhưng bất ngờ thay, Nathaniel chỉ bắt cô hứa không được khai gì về vụ bắt cóc và danh tính của hắn ta, rồi nhanh chóng khởi động xe và bỏ đi mà không quay lại. Nhờ các biển báo dọc đường, Abigail nhận ra mình đã trở lại North Conway, nơi cô sinh ra và lớn lên.
và nhanh chóng tìm được đường về nhà. Abigail ngẩng đầu nhìn bầu trời, cảm nhận sự tự do, rồi chạy một mạch, vội vã bấm chuông gọi mẹ. Trong đoạn video từ camera an ninh trước cửa nhà, cô gái trẻ sau 9 tháng bị giam cầm và chịu đựng nhiều sự tra tấn kinh hoàng, cuối cùng đã trở về. Tiếng hét vui mừng của bà Genia vang vọng khắp khu phố, và Abigail lao vào vòng tay mẹ, bật khóc nức nở. Cuối cùng, Abigail đã được tự do, và sau đó cô kể lại rằng mình đã bị bắt cóc. Phải mất 1 tuần, Abigail mới có thể trò chuyện thoải mái về những gì đã trải qua và tiết lộ tên của kẻ đã giam giữ mình cho mẹ. Tuy nhiên, cô giữ đúng lời hứa với kẻ bắt cóc, chỉ cung cấp một bản phác thảo sơ sài và miêu tả qua loa mà không hề tiết lộ tên của hắn với cảnh sát, ngoại trừ mẹ cô. Vào ngày 27 tháng 7 năm 2014, bà Genia, mẹ của Abigail, quyết định tố cáo tên của kẻ bắt cóc với cảnh sát. Trong phiên tòa xét xử, dù phải chịu đựng sự hành hạ từ Nathaniel, Abigail vẫn cho biết cô đã tha thứ cho tội lỗi của hắn. Khi được yêu cầu giải thích động cơ trước bồi thẩm đoàn, Nathaniel bình thản đáp: "Tôi không có lời nào để nói vào lúc này." Với những bằng chứng không thể chối cãi, Nathaniel bị buộc tội bắt cóc và tấn công và lạm dụng cấp độ 2, bị kết án từ 45 đến 90 năm tù mà không được hưởng ân xá. Hiện tại, Abigail sống ở Maine cùng con trai 4 tuổi. Bằng cách mạnh mẽ công khai chia sẻ câu chuyện của mình, Abigail hy vọng sẽ truyền cảm hứng cho những người khác để không bao giờ mất hy vọng, ngay cả khi cuộc sống tưởng chừng đã chạm đáy. Cô nói rằng, hy vọng là thứ không ai có thể lấy đi của bạn. Chỉ cần giữ điều đó và bạn sẽ tiếp tục sống tốt. Câu chuyện phi thường của Abigail đã được nữ đạo diễn Jessica Harmon chuyển thể thành bộ phim Girl in the Shed: The Kidnapping of Abigail Hernandez, ra mắt công chúng vào ngày 26 tháng 2 năm 2022. Các bạn nghĩ sao về những hành động của Nathaniel và sự tha thứ của Abigail với kẻ thù ác? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé! Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.